Anh chàng này nhìn giống một gã ăn mày nhưng lại là một thế tử của một nước. Anh ta được các cụ độ đặt tên là Từ Phượng Niên. Từ Phượng Niên thân làm thế tử nhưng ăn chơi sa đọa. Anh là con trai của triều đại Bắc Lương nhưng gặp cảnh nước mất nhà tan nên phải đi lưu lạc khắp nơi. Dù là thế tử nhưng đã nhiều lần đi ngủ trong lúc bụng vẫn còn đói meo. Trong những năm tháng rong ruổi của mình, anh đã cướp của người giàu chia cho người nghèo trừng trị cái ác. Từ Phượng Niên đã tự nâng cao trình độ võ thuật của mình, kết bạn với nhiều hào hiệp ở khắp nơi. Thời ấy khi đất nước xảy ra loạn lạc, Từ Phượng Niên đã đứng lên khởi nghĩa giành lại chủ quyền Hoàng Sa Trường Sa cho Việt Nam. Dù trải qua rất nhiều trở ngại, cả sự tàn nhẫn của thế thù địch, nhưng Từ Phượng Niên đã không bỏ cuộc. Liệu anh có đòi lại được chủ quyền biển đảo cho con rồng cháu tiên không? Quay trở lại về quá khứ, đúng là có tiền mới làm phiền được thiên hạ. Năm đó Từ Kiêu lên đường đi nhập ngũ, nhưng bởi vì bố của ông làm to với cả có tí tiền nên trong một thời gian ngắn đã được làm tướng. Từ Kiêu chỉ huy đội quân đông như quân Nguyên Mông đi chiến đấu với 6 nước. Trận chiến nhanh chóng đã kết thúc, Từ Kiêu từ đó cũng được phong vương. Năm đó nếu như không có vị tướng giỏi như ông, không biết đất nước còn loạn lạc đến khi nào. Danh tiếng lẫy lừng của Từ Kiêu đến tôi ở Việt Nam còn nghe rõ mồn một. Quay về thời hòa bình, Từ Phượng Niên thân làm thế tử nhưng ăn chơi đổ đốn, cả ngày chỉ biết cưỡi ngựa xem hoa, chẳng thèm làm ăn gì. Đến bữa đói thì lại cùng người của mình đột nhập vào ruộng khoai của nông dân, nhưng khoai còn chưa thấy đâu đã bị chủ nhà đuổi đánh cho nát mông. Lão Hoàng cầm khoai đi nướng trước, bỏ mặc lại Từ Phượng Niên một mình đối diện với chủ nhà. Chật vật mãi mới thoát được, nhưng Lão Hoàng đã ăn hết khoai từ đời nào rồi, chẳng còn gì ăn thì lại phải làm thôi. Hai ông con cùng nhau xuống hồ bắt cá ăn tạm, miếng ăn tới miệng rồi còn nhảy ra ngoài. Đằng xa có một đám người đang phi ngựa tới, họ cho hai người một cái địa chỉ, bảo nếu như muốn ăn thịt thì tối tới đây. Hai ông con chả hiểu gì nhưng thấy ăn thì cứ đến xem sao. Đây là đám vô công rồi nghề của nước Sở, chúng đang đi truy lùng Từ Phượng Niên để làm cái gì đấy. Từ Phượng Niên còn chẳng biết mục đích của họ là tới để bắt mình, nhưng vì đói bụng quá mà thịt đã chín rồi nên cứ phải tránh cái đã. Ăn no, Từ Phượng Niên được gọi vào gặp tên thủ lĩnh phía bên trong. Còn chưa kịp phản ứng đã có một cái dao lao thẳng về phía anh, nhưng bởi vì ông bà đang gánh còng lưng nên anh đã né được. Tên thủ lĩnh đang tính tiễn Từ Phượng Niên về với ông bà nhà mình, nhưng đúng lúc này cảm xúc của anh dâng trào. Giờ đây ta làm gì còn người thân nào nữa đâu, anh giết ta cũng có tác dụng gì đâu, chẳng nhẽ nhìn ta chưa đủ khổ hay sao? Tên thủ lĩnh nhìn Từ Phượng Niên một lượt, đúng là chẳng có gì cả, thôi thì tha mạng đấy. Từ Phượng Niên thoát chớt ra ngoài tiếp tục ăn thịt. Vừa ăn anh vừa nhắc nhở Lão Hoàng ăn nhanh nhanh còn chuồn. Tôi chính là mục tiêu của đám này đấy ông già ạ. Nhưng may ta thông minh nên đã nói dối được tên thủ lĩnh. Lão Hoàng 5 lần 7 lượt bảo Từ Phượng Niên nhanh mà học võ phòng thân đi, nhưng Từ Phượng Niên ngoan cố không chịu. Sáng hôm sau hai người lên đường đi về Bắc Lương. Vừa đi được tí thì thấy con ngựa thất lạc của mình đang ở đây. Từ Phượng Niên đang định chạy tới chỗ con ngựa thì bị kéo lại. Cái người mặc áo trắng kia kìa là Từ Phượng Niên đó. Lúc này anh mới biết họ đã nhận nhầm, kia là mình. Cô gái này mặc bộ quần áo order bên Trung của, bên cạnh sườn còn có 2 thanh đao mua ở Trung của luôn. Vừa mới hạ cánh đã bị đám người nước Sở vây bắt, nhưng chúng cũng chỉ dám vờn qua vờn lại chứ không dám đánh chính diện. Cô gái xoay xoay rồi bay thẳng lên không trung, chỉ với vài chiêu đơn giản đám người đã nằm gục hết xuống đất. Lão Hoàng và Từ Phượng Niên nấp ở một góc chỉ biết ngơ ngác con chó lác. Cô gái thấy tiếng động đi tới xem tình hình, nhưng với bộ dạng cái bang này thì họ làm được gì cho đời chứ. Cô gái chán nản với giao diện này nên đã quay người rời đi mà không nói gì. Từ Phượng Niên mặt dày chạy tới xin lại con ngựa. Có cái con ngựa mà lèo nhèo quá, cô gái trả luôn chứ còn gì. Còn đang vui vì tìm được con ngựa yêu quý, đột nhiên Từ Phượng Niên bị bao vây bởi đám người dư đẳng. Có ảnh chân dung ở đây, đố Từ Phượng Niên nói dối được nữa đấy. Mặc dù lúc cha của Từ Phượng Niên gây chuyện anh vẫn chưa ra đời, nhưng mà đời cha ăn mặn thì đời con phải đun nước uống là chuyện dĩ nhiên. Từ Phượng Niên trong bộ dạng cái bang vẫn giả miệng cãi cố là mình chả biết gì cả, nhưng bởi vì không biết võ công nên anh cũng chỉ biết đứng im kéo dài thời gian thôi. Đột nhiên trong lúc hoảng loạn, cô gái áo trắng lúc nãy quay lại. Từ Phượng Niên thấy người sang bắt quàng làm họ. Cô gái nghe được lời thỉnh cầu của Từ Phượng Niên thế mà lại đồng ý. Từ Phượng Niên bất chấp mọi giao kèo đồng ý với cô gái liền. Hai ông cháu kéo nhau chạy trước để lại cô gái một mình ứng phó. Dĩ nhiên mấy cái đám này chẳng là gì với chị đây, vài chiêu đã khiến chúng đắp chiếu hết. Ba người một ngựa cùng nhau quay về Bắc Lương. Trong đêm thanh vắng, ba người cùng nhau ngồi ăn khoai lang nướng cả củ. Cô gái bất ngờ giơ tay lên đỡ được một con dao. Có thích khách, cô gái vội bay đi để kiểm tra. Một vài tiếng á hự vang lên, sau đó cô gái bay trở về. Sau khi nói chuyện mới biết cô gái này tên Nam Cung, là một nữ khách giang hồ, mang trong mình hoài bão và ước mơ trở thành đệ nhất cao thủ võ lâm để đi hành hiệp trượng nghĩa. Lần này Nam Cung đến Bắc Lương cũng vì số bí kíp võ công ở trong đình Thính Triều. Đình Thính Triều này do Từ Kiêu xây dựng lên, chính vì thế không phải ai cũng có cơ hội được vào trong đó. Sáng hôm sau hai ông con cuối cùng cũng đã về đến biên giới của Bắc Lương. Sau đó họ dừng chân tại một quán rượu ven đường. Đang đôi co vì không có tiền uống rượu thì tên thủ lĩnh Tàn Dư lại xuất hiện. Trước khi chớt vẫn cứ là làm tí cay cay cho đỡ buồn cái đã. Bọn chúng chưa kịp ra tay thì Nam Cung xuất hiện. Từ Phượng Niên tiện tay huýt sáo một cái, ngay lập tức âm thanh được chuyển sang phía bên này, quân đội lập tức lên đường. Và cậu nhóc này cũng thế, tuy nhiên vẫn chậm hơn con chim này. Rất nhanh kỵ binh Bắc Lương xuất hiện, người này tên Ninh Nga Mi, là một tướng quân dưới trướng của Từ Kiêu. Hắn ta có vẻ coi thường Từ Phượng Niên nên quyết không xuống ngựa để chào hỏi. Nhưng khi cậu nhóc chạy đến thì ngay lập tức hắn ta quỳ xuống để chào hỏi. Thì ra cậu nhóc này tên Hoàng Băng Nhi, là đệ đệ của Từ Phượng Niên. Sau khi cơm no rượu say, Hoàng Băng Nhi cõng Từ Phượng Niên về thành.
có đệ đệ như này cũng thật là mát ruột. Lão Hoàng trở lại căn phòng yêu dấu của mình, cuối cùng cũng được về nhà làm ngụm nước mưa cho mát ruột. Uống xong Lão Hoàng giật cái dây một bình quốc lủi gác mái đã 3 năm nay, đúng là không nên hoãn cái sự sung sướng ấy lại. Lão Hoàng nhấp một ngụm mà nó phê chữ E kéo dài quả đúng là hết nước chấm. Phía bên này Từ Phượng Niên sau khi được các nha hoàn tắm rửa cho xong liền lên giường đánh một giấc. Bỗng có một kẻ bịt mặt xuất hiện, cô ta rút ra một con dao và đâm xuống. Cũng may Từ Phượng Niên phát hiện được. Tuy nhiên vì đệ đệ đang ngủ nên có vật nhau cũng cố mà im lặng. Cô gái bịt mặt này tên Khương Nê, cô ấy là nha hoàn của Từ Phượng Niên. Bỗng bên ngoài có tiếng của Từ Kiêu, hết cách Khương Nê đành phải trốn xuống gầm giường. Có ông nào không hiểu đoạn này không, để lát tôi giải thích cho mà nghe nhé. Người đàn ông này chính là Từ Kiêu, cha của Từ Phượng Niên. Sau bao năm chinh chiến xa trường, bây giờ ông ấy cũng đã già đi nhiều rồi. Vợ mất sớm nên Từ Kiêu đã phải gà trống nuôi hai anh em khôn lớn. Gặp con trai thôi mà cũng rườm rà quá đi. Từ Kiêu vừa mở cửa ra chưa kịp hỏi thăm gì liền bị Từ Phượng Niên cho ăn ngay cái bánh mì chay vào mặt. Hai cha con này có thủ tục chào hỏi cũng thật kỳ lạ, không biết ai là bố ai là con nữa đây. Hôm nay con tạm tha cho cha đấy, lần sau cha tới công chuyện với con luôn. Sau đó Từ Phượng Niên vào thay đồ, đúng là người đẹp vì lụa lúa tốt, vì phân quả outfit này cũng không tệ đấy chứ. Sau đó hai cha con đến nhà giam tên thủ lĩnh này, sau khi ám sát Từ Phượng Niên không thành đã bị bắt lại và nhốt ở đây. Từ Phượng Niên vốn là một kẻ thông minh hơn người, tuy nhiên lại dùng vỏ bọc của một kẻ ăn chơi sa đọa để che giấu đi thân phận của mình. Ngoại trừ những người trong nhà ra thì tất cả những người khác trong thành Bắc Lương này đều coi anh ấy như một kẻ phế vật. Mục đích Từ Phượng Niên giữ lại tên thủ lĩnh này là để điều tra rõ âm mưu ám sát này. Không đơn thuần là đám tàn dư nước Sở muốn giết cậu, mà đằng sau âm mưu đó vẫn còn rất nhiều bí mật chưa được bật mí. Hắn ta không nói ra kẻ chủ mưu nhưng lại dám khẳng định trước sau gì Từ Phượng Niên cũng bị ám sát. 5 lần 7 lượt Từ Kiêu muốn truyền ngôi lại cho con trai của mình, nhưng Từ Phượng Niên luôn tìm cách để trốn tránh. Sau đó hai cha con đến chỗ của Lão Hoàng. Quá đen cho ông Hoàng ăn cũng không yên với cha con nhà này. Với trí thông minh của mình dường như Từ Phượng Niên cũng đoán ra 3 năm nay du ngoại bên ngoài gặp bao nhiêu khó khăn trắc trở đều do Từ Kiêu sắp xếp. Con thông minh thế này, mưu lược thế này vốn sinh ra để tiếp quản kỵ binh Bắc Lương. Có mỗi thế thôi sao cứ vùng vằng mãi không chịu. Mặc kệ những lời nói của Từ Kiêu, hai ông con vẫn hăng say chén như chưa được ăn bao giờ vậy. Từ Kiêu nhìn hai người bất lực sau đó đứng dậy rời đi. Đến lúc này Lão Hoàng mới nói cho Từ Phượng Niên biết một chuyện. Tất cả mọi chuyện đều do Từ Kiêu sắp đặt. Tuy nhiên việc khuyên Từ Phượng Niên học võ đó là ý của Lão Hoàng. Sau này nếu thiếu gia gặp phải chuyện gì còn có thể tự bảo vệ mình. Sáng hôm sau Từ Phượng Niên đến phòng của Khương Nê. Anh ấy nhẹ nhàng tháo cái hộp trong tay của cô ấy và mở nó ra. Trong này là tiền tiết kiệm bao nhiêu năm nay của Khương Nê. Không phải chúng ta đã giao hẹn rồi sao, nếu cô ám sát ta thất bại sẽ phải đền tiền. Tối hôm qua cô đã thất bại nên hôm nay ta đến để thu tiền, đi câu cá với ta, ta sẽ trả cô 5 đồng. Bên bờ hồ Lão Hoàng và Hoàng Băng Nhi đang câu cá mà ngủ say ngoác cần câu. Cô gái áo đỏ này tên Hồng Tự là nha hoàn riêng của Từ Phượng Niên. Nhìn thấy bộ outfit của Nam Cung đẹp quá, Hồng Tự tính đến hỏi xem có phải mua trên Shopee không, nhưng Nam Cung vì sợ người khác biết mình mặc đồ pha ke nên đã không trả lời. Một lát sau Từ Phượng Niên cùng Khương Nê cũng đến. Hoàng Băng Nhi bắt đầu trổ tài câu cá. Hoàng Băng Nhi có thần lực bẩm sinh nên các tướng lĩnh trong quân đội rất yêu mến và kính trọng cậu. Đây là Thanh Điểu, đây là Hồng Tự, đều là người hầu riêng của Từ Phượng Niên. Chính vì biết Nam Cung đến đây là vì số bí kíp võ công bên trong đình Thính Triều, Từ Phượng Niên liền đưa ra một yêu cầu: cô làm vệ sĩ cho ta, sau đó muốn ở trong đó bao lâu cũng được. Nghe xong ngay lập tức Nam Cung đồng ý. Tuy nhiên Từ Phượng Niên vẫn còn lăn tăn một điều: Từ Kiêu có 6 nghĩa tử đều được giao trọng trách trong cung, không loại trừ khả năng trong 6 người đó có kẻ đang muốn giết anh để giành quyền tiếp quản kỵ binh Bắc Lương. Tuy anh ấy vẫn chưa có ý định tiếp quản Bắc Lương nhưng chuyện này nhất định phải điều tra rõ. Bỗng chim Thanh Loan bay về báo tin Chữ Lộc Sơn cầu kiến. Hắn chính là một trong 6 nghĩa tử của Từ Kiêu. Vừa dứt lời thì hắn ta xuất hiện. Tên béo này chính là Chữ Lộc Sơn, nghĩa tử của Từ Kiêu, đồng thời cũng là một tướng quân dưới trướng của Từ Kiêu. Hắn ta chạy vào vội vã quỳ lại: Từ Phượng Niên, 3 năm nay ta mong nhớ thế tử ngày đêm trả thiết ăn uống, không ăn mà còn như này, ăn vào không biết như nào nữa. Đây từ Kinh Lâu có một con ẻm mới từ Quất Lâm tự đến, hàng xanh sạch đẹp, không biết thế tử có muốn đi hút điếu cho đỡ nghiện không. Từ Phượng Niên vừa nghe xong liền tỏ ra vô cùng hào hứng. Sau đó Chữ Lộc Sơn dẫn Từ Phượng Niên đến Thanh Lâu để tán gái. Bọn họ vừa rời đi thì Từ Kiêu xuất hiện. Ông ấy bảo cậu út sang bờ bên kia bắt ít cua tối về làm món canh cua cà ghém. Còn ông cùng Lão Hoàng ngồi lại nói chuyện. 3 năm du ngoại bên ngoài, Lão Hoàng luôn âm thầm bảo vệ cho Từ Phượng Niên. Lão Hoàng không đơn thuần chỉ là một ông lão chăn ngựa, thực ra ông ấy có nickname là Kiếm Cửu Hoàng. Nếu tính trong giang hồ thì ông ấy cũng nằm trong top server chứ chẳng bỡn. Cái hộp gỗ cũ kỹ ông ấy luôn mang bên mình chính là vũ khí bí mật của ông ấy. Từ Kiêu có nhã ý muốn khôi phục lại danh tiếng cho ông ấy, nhưng 3 năm đi ngao du thiên hạ, lòng của Lão Hoàng đã lắng đi nhiều rồi. Nói xong Lão Hoàng ném chiếc hộp gỗ của mình xuống hồ và nói: từ nay về sau ta chỉ là Lão Hoàng chăn ngựa bên cạnh thiếu gia mà thôi. Cùng lúc đó đám người của Từ Phượng Niên cuối cùng cũng đã đến lầu xanh. Đi tán gái mà vẫn cố kéo theo hai nữ tử, không biết là có ý gì đây. Quả nhiên đây là lò luyện sừng của các ông chồng dành cho các bà vợ. Một lát sau đệ nhất mỹ nữ lầu xanh đến. Cô ấy tên Ngự Ấu Chi, ngoài nhan sắc phi phàm còn có khả năng múa kiếm siêu đẹp. Sau đó Ngự Ấu Chi dẫn Từ Phượng Niên vào phòng riêng để xem múa kiếm. Tuy không biết võ công nhưng nhìn qua Từ Phượng Niên cũng biết đây là điệu múa của Tây Sở. Sau đó hướng mũi kiếm về phía Từ Phượng Niên.
Ngay lập tức thanh kiếm bị gãy đôi, đó là nhờ sự xuất hiện của Nam Cung. Với vài ba đường kiếm này mà muốn ám sát Từ Phượng Niên có phải là quá ảo tưởng rồi không? Thà chớt chứ không chịu nhục. Ngự Ấu Chi giơ kiếm lên định tự kết liễu. Đúng lúc đó Khương Nê xuất hiện. Sau khi biết cô gái này là người nước Sở, Khương Nê lấy ra con dao găm và đưa cho cô ấy xem. Trên con dao găm này có mang thần phù của hoàng thất nước Sở. Thì ra Khương Nê chính là công chúa nước Sở. Ngày hôm sau, Từ Phượng Niên cùng Khương Nê dẫn Ngự Ấu Chi cùng về phủ, sau đó sai nha hoàn sắp xếp chỗ ở cho cô ấy. Lúc này Chữ Lộc Sơn đang quỳ ngoài sân, còn Từ Phượng Niên thì vào trong phòng tìm cây roi da của mình. Sau khi ra ngoài, Từ Phượng Niên hỏi Chữ Lộc Sơn: sao ngươi quỳ ở đây làm gì, tính ăn vạ ta hay sao? Chuyện Từ Phượng Niên bị ám sát tối qua tại lầu xanh, Chữ Lộc Sơn là người rủ rê nên không thể tránh khỏi hiểm nghi trong chuyện này. Để thanh minh cho bản thân, Chữ Lộc Sơn tự nguyện quỳ ở đây để chịu phạt. Từ Phượng Niên không nói nhiều, vung roi lên và quất xuống. Cùng lúc đó Khương Nê dẫn Ngự Ấu Chi đến một căn phòng nhỏ. Sau khi vào bên trong, Khương Nê đã kể hết cho Ngự Ấu Chi về chuyện của mình. Năm đó Từ Kiêu đánh chiếm Tây Sở, thuộc hạ của ông ấy không giết tù nhân cũng chẳng làm hại dân thường. Tuy nhiên lúc đó không chỉ có quân Bắc Lương của Từ Kiêu, còn có cả các đội quân khác của triều Y Dương. Bọn họ muốn xông vào trong để làm nhục những phi tần hoàng thất của nước Sở. Chính Từ Kiêu là người đã đóng cổng thành không cho bọn chúng vào. Hoàng đế nước Sở quyết không chịu cúi đầu. Ông ấy cầu xin cho bản thân cùng những người khác trong cung được chớt ở đây. Chính Từ Kiêu đã đồng ý giữ lại cái mạng nhỏ cho cô công chúa năm ấy. Đến lúc này Ngự Ấu Chi mới hiểu ra mọi chuyện, ngay cả Từ Phượng Niên cũng thế. Trong phủ của hắn có hơn 20 nha hoàn mà hắn không động vào ai, tất cả chỉ là một vỏ bọc để bọn họ ẩn mình mà thôi. Phía ngoài sân, Từ Phượng Niên vẫn đang hăng say đánh đập Chữ Lộc Sơn. Đúng lúc đó Ninh A Mi xuất hiện, hắn ta đến để cầu xin cho Chữ Lộc Sơn. Tuy nhiên thái độ có đôi chút sức sực, cộng thêm lần trước không chịu xuống ngựa để chào hỏi, nên Từ Phượng Niên đã hạ lệnh bắt giam hắn ta vào đại lao. Sau đó Hồng Tự ra ngoài cổng thông báo. Thế tử nói Ninh A Mi vừa đến nói Lý đã bị nhốt vào đại lao rồi, còn ai muốn cứu Chữ Lộc Sơn nữa thì xin mời vào bên trong. Đúng lúc đó một thanh niên áo trắng xuất hiện, người này tên Trần Chi Bảo, là nghĩa tử của Từ Kiêu, đồng thời cũng là một vị tướng tài dưới trướng của ông ấy. Từ Kiêu ngồi bên trong nhà biết hết tình hình nhưng lại không chịu ra mặt. Không phải ông ấy sợ Từ Phượng Niên mà đơn giản vì ông ấy biết con trai của mình đang muốn làm gì. Lúc này Chữ Lộc Sơn đã bị Từ Phượng Niên đánh cho bất tỉnh nhân sự. Nha hoàn vào thông báo Trần Chi Bảo đang tiến vào đây. Trần Chi Bảo nổi danh là đệ nhất tướng lĩnh Bắc Lương, đồn đại rằng người nắm giữ Bắc Lương thay thế Từ Kiêu chỉ có hắn thôi. Một lát sau Trần Chi Bảo xuất hiện, hắn xách đến một cái đầu và ném về phía của Từ Phượng Niên. Đây chính là kẻ đã truyền chân dung của người cho đám tàn dư, cũng chính hắn đã sắp xếp vụ ám sát tại lầu xanh tối hôm qua. Sau đó Trần Chi Bảo trực tiếp vạch trần kế hoạch của Từ Phượng Niên và Chữ Lộc Sơn. Hai người là đang muốn dùng khổ nhục kế để dụ tên hung thủ thật sự lộ diện, khó thế mà hắn cũng đoán ra được. Quả thật Trần Chi Bảo không phải là một kẻ tầm thường. Bên phía ngoài thành, người đàn ông này tên Lâm Thám Hoa, là một thư sinh chính hiệu của nhà họ Lâm, còn cô nương này tạm thời chưa biết tên. Lâm Thám Hoa đang trên đường vào thành Bắc Lương để tìm Từ Phượng Niên. Sau khi vào trong thành, Lâm Thám Hoa bắc thang lên nóc xe ngựa. Sau đó là một màn kê công kể tội của cha con Từ Kiêu. Từ Kiêu vốn là một đại ma đầu giết người không chớp mắt, tuy nhiên có lập nhiều chiến công nên cũng có thể bỏ qua. Người hắn ta thực sự muốn nhắm đến là Từ Phượng Niên. Bao nhiêu mỹ tử xấu xa nhất trên đời hắn ta đều lôi ra và đổ lên đầu Từ Phượng Niên. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên đến bờ hồ gặp Nam Cung. Sau khi ném một con gà xuống hồ, anh ấy quay ra dẫn Nam Cung vào bên trong đình Thính Triều theo cam kết trước đó. Tòa tháp cao này chính là đình Thính Triều. Sau khi vào bên trong, Từ Phượng Niên giới thiệu sơ qua một vòng. Hồi nhỏ anh ấy thường xuyên đến đây chơi nên ở trong này có gì anh ấy đều biết hết. Ở đây có 10.000 cuốn bí kíp võ công nhưng Từ Phượng Niên chưa từng xem qua chúng, đơn giản vì anh ấy không có hứng thú với võ học. Sau đó anh ấy gọi một vị chủ quản ra để giới thiệu. Ông ấy tên Ngụy Gia Gia, là chủ quản kiêm bảo vệ ở đây. Sau này cô cần tìm sách gì cứ hỏi ông ấy sẽ rõ. Nói xong Từ Phượng Niên chạy đi tìm Khương Nê. Bên ngoài có người tự xưng là Lâm Thám Hoa đang đứng chửi ta giữa phố, cô có muốn đi xem không? Lão Hoàng hóng hớt nên cũng muốn đi xem. Sau đó ba người cùng nhau chạy ra phố để xem người ta chửi mình. Lâm Thám Hoa đang say sưa chửi mắng thì có một ông lão xuất hiện. Ông ấy cắn chân mình vào bánh xe để ăn vạ chí phèo, mà gặp ông này cũng phải gọi bằng cụ. Bỗng Từ Phượng Niên chạy ra can ngăn lão: hứa về thôi, người ta là Thám Hoa đương triều, chúng ta không địch lại đâu. Các ngươi đúng là những kẻ vô ơn, không có quân Bắc Lương thì thiên hạ đâu có được thái bình như ngày hôm nay. Nói xong Từ Phượng Niên kéo lão Hứa rời đi. Sau khi về nhà lão Hứa, Từ Phượng Niên cùng lão Hoàng chơi bắt vịt, mà đã đến Tết Trung Thu đâu nhỉ, cuối cùng cũng bắt được một con. Sau đó lão Hoàng trổ tài nấu nướng của mình. Một lát sau lão Hoàng bê ra một nồi canh lớn. Đây chẳng phải là món vịt om xấu trong truyền thuyết sao? Cùng lúc đó Lâm Thám Hoa sau khi chửi Từ Phượng Niên trên phố cảm thấy vẫn chưa đã, hắn ta quyết định đến phủ Từ gia để chửi thẳng vào mặt Từ Phượng Niên. Tuy nhiên sau khi gọi khản cả cổ vẫn không thấy ai ra mở cửa. Sau khi đợi từ sáng đến chiều, cuối cùng Từ Phượng Niên cũng quay về. Anh ấy vô tư chào hỏi và mời Lâm Thám Hoa vào bên trong. Tuy nhiên lúc này Lâm Thám Hoa vẫn chưa biết người này chính là Từ Phượng Niên. Trên đường đi hắn ta vô tư nói xấu Từ Phượng Niên trước mặt anh ấy. Bên phía bờ hồ Thanh Điểu và Khương Nê đã chuẩn bị sẵn hoa quả để đãi khách. Một lát sau Từ Phượng Niên cùng Lâm Thám Hoa cũng đến. Từ Phượng Niên vừa ngồi xuống miệng đã tem tép, vừa cắn hướng dương vừa nói chẳng phải ngươi muốn tìm Từ Phượng Niên sao, ít sờ mi là ta đây. Lâm Thám Hoa bất ngờ bật ngửa. Tuy nhiên nói về võ mồm thì Lâm Thám Hoa còn thua anh ấy vài bậc. Tức quá cô gái bên cạnh Lâm Thám Hoa rút kiếm và lao về phía Từ Phượng Niên.
Ngay lập tức Thanh Điểu ra tay và khống chế cô ta. Thì ra Thanh Điểu chính là cao thủ mà Từ Kiêu đã cài cắm bên cạnh Từ Phượng Niên để bảo vệ cho anh ấy. Anh ấy đã cố tình dẫn hai người này vào bên trong phủ để thăm dò thân phận thực sự của Thanh Điểu. Quả nhiên Từ Phượng Niên đoán không sai. Lúc này Lâm Thám Hoa trở mặt với cô gái kia, hắn ta lê la đến chỗ Từ Phượng Niên để xin xỏ. Tất cả đều do cô ta chủ mưu, ta không biết chuyện gì cả, mong thế tử tha mạng. Sau đó Từ Phượng Niên đưa hắn ta một thanh kiếm để chứng minh, nếu đã thế ngươi hãy đâm cho cô ta một nhát đi. Tuy nhiên Lâm Thám Hoa vì lo sợ mà không dám ra tay. Vậy thì ít nhất ngươi hãy chửi cô ta một trận thì ta mới tin ngươi là kẻ vô tội. Sau đó Từ Phượng Niên lệnh cho Thanh Điểu áp tải cô ta vào đại lao. Bên trong đình thính triều, người đàn ông này tên Lý Nghĩa Sơn, là quân sư của Từ Kiêu, đồng thời cũng là sư phụ của Từ Phượng Niên. Bên ngoài lúc này Khương Nê đang chèo thuyền đưa Từ Phượng Niên và Lâm Thám Hoa ra hồ tản bộ. Con thuyền bơi từ từ ra đến giữa hồ thì dừng lại. Lúc này Lâm Thám Hoa liền trở mặt, hắn rút ra một con dao, ta ngay từ đầu đến để giết ngươi. Từ Phượng Niên tỏ ra vẻ mặt vô cùng bình tĩnh, nhưng sau đó lại nhảy xuống nước để tẩu thoát. Ngay lập tức Lâm Thám Hoa nhảy xuống đuổi theo. Khương Nê vì tò mò cũng nhảy xuống để xem. Lúc này Từ Phượng Niên bơi xuống đáy hồ, bất ngờ thay bên dưới đáy hồ lại có một người sống. Ông ta bị giam cầm bởi 4 sợi xích sắt. Từ Phượng Niên ra hiệu cầu cứu ông ta, quả nhiên ông ta chịu giúp. Một lát sau Từ Phượng Niên lên bờ và lôi theo Lâm Thám Hoa, hắn ta lúc này đã bất tỉnh nhân sự. Từ Phượng Niên kể cho Khương Nê về người đàn ông dưới đáy hồ. Hồi nhỏ anh ấy bị rơi xuống hồ, cũng may nhờ ông ta cứu giúp nên mới sống sót. Sau này anh ấy thường xuyên đem thức ăn ném xuống cho ông ấy, qua lại vài lần nên cũng coi như là bằng hữu. Thì ra ngay từ đầu Từ Phượng Niên đã tính toán tất cả chuyện này. Một lát sau Lão Hoàng xuất hiện, Lão Hoàng thấy nguy hiểm không nhảy xuống cứu mà lại chạy về lấy y phục. Từ Phượng Niên chạy ra bờ ao và lôi lên một hộp gỗ, đây chẳng phải cái hộp của Lão Hoàng hay sao chứ? Nếu ông trời đã để cậu tìm thấy nó, vậy Âu cũng là định mệnh của ta. Tôi đến Từ Phượng Niên đến nhà giam để tra hỏi Lâm Thám Hoa. Ta đến đây để cho ngươi biết hậu quả lần ám sát này của ngươi vô cùng lớn, Lâm gia các ngươi tiêu đời rồi. Nghe xong Lâm Thám Hoa sốc toàn tập. Ngày hôm sau Từ Phượng Niên đến đỉnh thính triều, vừa vào trong đã bắt gặp Nam Cung. Dường như từ hôm ấy Nam Cung chưa từng rời khỏi đây. Sau đó anh ấy lên tầng cao nhất để bái kiến sư phụ. Từ Phượng Niên đến thông báo cho sư phụ biết mình đã tìm ra kẻ chủ mưu vụ ám sát. Đó chính là Triệu Hoành, tên An Dương Thanh Châu. Hắn ta âm thầm thúc đẩy vụ ám sát khiến cho Lâm gia bị cuốn vào vòng xoáy mưu phản. Từ đó Lâm gia diệt phong, tất cả quyền hành ở Thanh Châu hắn ta sẽ nắm giữ. Đến lúc đó sẽ không có ai có thể chống đối hắn ta được hết. Cùng lúc đó Từ Kiêu đến đại lao gặp Lâm Thám Hoa. Một lát sau cô gái bên cạnh Lâm Thám Hoa cũng đến. Hai người có vẻ quyến luyến nhưng sắc mặt của cô ấy bỗng thay đổi, ta diễn có đạt không vậy? Thì ra tất cả chuyện này đều nằm trong sự sắp đặt của Từ Kiêu. Cô gái này thực ra tên Thu Tư. Cô ấy là người của Từ Kiêu cải bên cạnh Lâm Thám Hoa để theo dõi. Chẳng phải Triệu Hoàng đang muốn độc bá Thanh Châu hay sao? Vậy chúng ta hãy giúp hắn một tay. Đến lúc này Lâm Thám Hoa cũng đã suy sụp hoàn toàn. Quay lại phía bên này, Lý Nghĩa Sơn đang dạy dỗ Phạm Nhàn. Con hãy cầm cái này xuống tầng địa lao sâu nhất, con sẽ hiểu thêm mọi chuyện đấy. Ngay sau đó Từ Phượng Niên đến đại lao. Thật không ngờ Ninh Nga Mi đang bị nhốt ở đây. Chẳng phải lần trước ta đã bảo Từ Kiêu thả ngươi ra rồi sao? Cả 3 lần ám sát đều không liên quan đến ngươi, tại sao ông ấy vẫn chưa chịu thả người? Từ Phượng Niên đến thư phòng gặp Từ Kiêu. Từ Phượng Niên vừa đến thì Trần Chi Bảo cũng rời đi. Lúc này Từ Kiêu mới nói cho Từ Phượng Niên biết về âm mưu thật sự của kẻ ám sát. Ninh Nga Mi hắn ta là một kẻ trung thành hết mức, nhưng vì tôn sùng Hoàng Băng Nhi nên mới bị bắt. Trong quân người ủng hộ cậu ấy không ít. Hoàng Băng Nhi trời sinh thần lực nhưng tâm trí lại của một đứa trẻ. Những kẻ ủng hộ cậu ấy cũng biết điều này. Bọn chúng muốn Hoàng Băng Nhi lên nắm quyền để dễ dàng khống chế. Đến lúc đó Từ gia cũng coi như tiêu đời. Cách tốt nhất bây giờ là hy sinh Ninh Nga Mi để răn đe trốn 3 quân. Nhưng Từ Phượng Niên lại không đồng ý. Trong lúc nói chuyện, Từ Phượng Niên vô tình phát hiện mấy bức tranh trên bàn của Từ Kiêu. Thì ra chính Từ Kiêu là người gửi tranh cho đám tàn dư. Từ Kiêu đang muốn đổ tội này cho Ninh Nga Mi để giết hắn. Thì ra mọi chuyện Từ Kiêu đã tính toán từ trước khi Từ Phượng Niên quay trở lại Bắc Lương. Từ Kiêu đứng lên dõng dạc tuyên bố: ta có 2 cách cho con lựa chọn, một là giết Ninh Nga Mi để cảnh cáo, 2 là để Hoàng Băng Nhi đi nơi khác, con phải chọn một trong 2. Nhưng Từ Phượng Niên lại chọn phương án thứ 3. Từ Phượng Niên ra bên ngoài thì gặp Thanh Điểu đang quỳ ở đây. Sau khi nói chuyện với Thanh Điểu, Từ Phượng Niên mới biết luôn có 4 người của Từ Kiêu bên cạnh Từ Phượng Niên, tất cả bọn họ đều là tử sĩ. 4 người làm việc độc lập nên không biết thân phận của nhau, tuy nhiên đã có 2 người chết. Bây giờ chỉ còn lại Thanh Điểu và một người khác nữa. Từ Phượng Niên không trách tội Thanh Điểu, ngược lại còn ban cho cô ấy một ân huệ. Từ bây giờ trở đi thân phận của cô không còn là một tử sĩ nữa, cô là nha hoàn của ta vậy thôi. Sau đó Từ Phượng Niên đến gặp Lão Hoàng. Từ Phượng Niên muốn xin ý kiến của Lão Hoàng trước khi đưa ra quyết định, quả nhiên Lão Hoàng có cách. Lão Hoàng khuyên anh ấy nên thả lão quái nhân ở dưới đáy hồ ra. Ngay sau đó Từ Phượng Niên đến tìm Nam Cung. Cô có thể cho ta mượn đao của cô một lát được không? Ta muốn cứu một người ở dưới đáy hồ. Người chứ có phải hải sản đâu mà sống dưới đáy hồ. Nam Cung không tin nên muốn ra ngoài xem thử, tuy không tin cho lắm nhưng cô ấy vẫn đồng ý. Sau đó Từ Phượng Niên nhảy xuống nước để cứu người, có cưa kéo gỗ thế thì bao giờ mới xong. Lão quái nhân trực tiếp giành lấy cây đao, sau đó đẩy Từ Phượng Niên lên bờ. Người thì lên rồi, vậy đao của ta đâu? Bỗng mặt hồ có động tĩnh, cây đao được phóng lên để trả lại cho Nam Cung. Theo sau đó là lão quái nhân bay lên trời. Ngay lập tức Ngụy Gia Gia xuất hiện, ông ta muốn đưa lão quái nhân quay trở lại đáy hồ. Tuy nhiên với tình hình hiện tại dường như Ngụy Gia Gia không phải là đối thủ của ông ấy. Lão quái nhân đang định ra tay thì bị Nam Cung ngăn lại.
Lý Nghĩa Sơn đứng trên lầu xem bất cẩn làm rơi một quân cờ xuống, ngay lập tức sự chú ý của mọi người đều hướng lên trên. Lý Nghĩa Sơn là vô song quốc sĩ năm đó, cũng được coi như là một huyền thoại cùng thời với Từ Kiêu. Mọi chuyện chưa dừng lại ở đó, lão hoàng ôm chiếc hộp gỗ ra để góp vui. Ông ấy bay lên dùng chân khí để mở chiếc hộp gỗ ra. Kiếm thứ nhất long xà, kiếm thứ hai bạch xà, mới có 2 kiếm mà Từ Phượng Niên đã há hốc mồm vì bất ngờ. Kiếm thứ ba 3 cân mấy, quả kiếm này ảo thật đấy, dường như lão hoàng đã chơi ăn gian, cài đặt định vị hành trình cho kiếm của mình. Chính vì thế lão quái nhân có chạy đi đâu cũng không hết được nắng. Cuối cùng lão quái nhân đành phải chịu thua. Chứng kiến một màn này khiến cho Từ Phượng Niên ấp úng không nói nên lời. Thì ra lão hoàng cũng là một huyền thoại võ công trong giang hồ. Ông ấy cũng nằm trong top server của giang hồ. Trong bữa ăn, lão hoàng mới cho Từ Phượng Niên biết thân phận thực sự của lão quái nhân này. Ông ta tên Sở Cùng Nô, một đao khách của Bắc Mãn, võ công của ông ta cũng ngang ngửa lão hoàng. Tuy nhiên lại mua phải 2 thanh đao lởm trên Shopee, nên có đánh bao nhiêu trận thì kết quả vẫn thế. Năm xưa vì ám sát Từ Kiêu không thành nên đã bị lão hoàng nhốt dưới đáy hồ. Lần này lão hoàng thả ông ta ra là có điều kiện, nếu không chịu thì đánh tiếp. Biết bản thân đánh không lại lão hoàng nên ông ta đành phải đồng ý. Ta sắp phải ra ngoài 2 tháng, ngươi thay ta bảo vệ thế tử, khi nào ta quay trở lại ngươi sẽ được tự do. Hợp đồng được ký kết, tối đến hai ông con lại ngồi tâm sự. 30 năm trước, lão hoàng lúc đó còn trẻ chưa trải sự đời đã đến thành Vô để Đông Hải khiêu chiến Dương Tiên Tri. Sau khi bại trận đã phải để lại trên bức tường thành đó một thanh kiếm. 30 năm nay ta luôn tìm cách để trốn tránh, vốn dĩ cho rằng đời này chỉ như vậy thôi. Cho đến khi cùng thiếu gia du ngoại 3 năm nay, thiếu gia không biết võ công nhưng cậu lại chưa từng sợ hãi, cũng chưa bao giờ bỏ cuộc hay chạy trốn. Nhờ cậu mà ta mới có dũng khí để vượt qua nỗi sợ hãi này. Bây giờ ta phải đến gặp Dương Tiên Tri đánh trận cuối, sau đó còn phải lấy lại thanh kiếm của mình nữa chứ. Ta hứa với thiếu gia đánh xong sẽ về ngay. Ngay sáng hôm sau, lão hoàng thu dọn hành lý để lên đường. Trước khi đi, lão hoàng vẫn là khuyên Từ Phượng Niên nên học võ để tự bảo vệ bản thân. Sau đó hai ông con trao cho nhau món quà kỷ niệm, không biết lần này chia ly bao giờ mới được gặp lại. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng, rất nhanh thời tiết đã chuyển sang mùa đông. Nam Cung lúc này cũng đã học được kha khá võ công trong Đình Thính Triều rồi. Phong thái múa kiếm này khiến hai lão già đứng trên cũng phải mê mẩn. Từ Kiêu đến khuyên Lý Nghĩa Sơn nên buông bỏ quá khứ, ra ngoài cùng ông gánh vác sự nghiệp, nhưng Lý Nghĩa Sơn không muốn rời khỏi chỗ này. Bao nhiêu năm nay đôi tay này đã dính rất nhiều máu, bây giờ có rửa cũng không sạch. Vậy làm sao có thể buông bỏ được đây? Phía bên dưới Nam Cung đang múa kiếm thì Từ Phượng Niên đến. Một lát sau Từ Kiêu cũng đi xuống. Hôm nay là lễ gia quan của Từ Phượng Niên, hay nói cách khác là lễ trưởng thành. Bình thường nó sẽ được tổ chức ở đại điện, nhưng riêng lần này thì khác. Hai cha con cùng nhau lên núi, đây chính là nơi an nghỉ cuối cùng của vợ Từ Kiêu. Ông ấy muốn tổ chức tại đây để bà ấy được nhìn thấy. Rất nhanh, nghi thức long trọng nhất cuộc đời anh ấy được cử hành. Mũ đầu tiên mang lại quan chức bổng lộc, mũ thứ hai mũ của đại vương chư hầu, đại diện cho quyền cầm binh thống lĩnh ba quân. Mũ thứ ba là chiếc mũ vô giá trị nhất, đồng thời cũng là chiếc mũ quan trọng nhất, bởi chiếc mũ này đơn giản chỉ là chiếc mũ của mẫu thân lúc còn sống đã đan cho anh ấy. Làm quan phong hầu thống lĩnh ba quân cũng không thể sánh bằng nó. Sau khi tổ chức nghi lễ xong, hai cha con ở lại để nói chuyện. Chuyện lần trước ta nói với con, nếu con không đưa ra quyết định vậy ta sẽ quyết định thay con. Ông ấy đã tìm ra phương án thứ ba. Nếu Hoàng Băng Nhi không còn căn cốt thần lực bẩm sinh nữa thì mọi chuyện đều sẽ được giải quyết. Chính vì thế Từ Kiêu đã đưa ra quyết định đưa Hoàng Băng Nhi lên núi Võ Đang để thay đổi lại căn cốt. Từ Phượng Niên tỏ ra tức giận với quyết định này của Từ Kiêu, nhưng ông ấy cũng không còn sự lựa chọn nào khác. Để bảo vệ người thân trong gia đình và để bảo vệ Bắc Lương, chỉ có cách đó là tốt nhất mà thôi. Từ Phượng Niên quay trở về tìm Nam Cung. Tuy nhiên chuyện này Nam Cung cũng không dám can dự, vì nếu Nam Cung giúp Từ Phượng Niên thì ngay lập tức Từ Kiêu sẽ đuổi cô ấy ra khỏi Đình Thính Triều. Nam Cung không thể rời khỏi Đình Thính Triều này được, cô ấy đã từng thề sẽ trở thành đệ nhất võ lâm, sau đó sẽ đòi lại công bằng cho tất cả những người đã mất. Tuy không thể đi cùng nhưng Nam Cung cũng không hẹp hòi. Cô ấy đem thanh kiếm của mình cho Từ Phượng Niên mượn. Sau đó Từ Phượng Niên chạy đi tìm Sở Cùng Nô, hai người cùng nhau đi lấy ngựa để lên đường. Nhưng lúc này trong trại ngựa đã không còn con nào cả. Từ Phượng Niên vừa chạy ra ngoài thì gặp Khương Nê. Sau khi biết tin Từ Kiêu cho chuyển hết ngựa ra ngoài thành, cô ấy đã âm thầm đem giấu đi 2 con. Quả nhiên là một cơ hội kinh doanh tốt, ta cho ngươi mượn 2 quan tiền 1 con. Dù biết lần này đi sẽ là đối đầu với Từ Kiêu, nhưng Từ Phượng Niên vẫn cố chấp làm cho bằng được. Quả nhiên Từ Kiêu đã sắp xếp hết cả đám thị vệ không cho Từ Phượng Niên ra khỏi thành. Bỗng đầu anh ấy nảy số, đây chẳng phải lính của Ninh Nga Mi sao? Ngay lập tức Từ Phượng Niên đến Đại Lao tìm Ninh Nga Mi. Hoàng Băng Nhi bị đưa đến Võ Đang rồi, nếu muốn cứu nó hãy ra ngoài mở cổng thành giúp ta. Lúc này Từ Kiêu cũng đã biết chuyện. Rất nhanh Từ Phượng Niên đã đem Ninh Nga Mi đến cổng thành. Ngay lập tức Ninh Nga Mi hạ lệnh mở cổng thành, bọn họ vừa ra ngoài thì gặp Chữ Lộc Sơn. Đúng lúc đó Trần Chi Bảo cũng xuất hiện, hắn ta đến để truyền lại lời của Từ Kiêu. Phượng Niên, con đã trưởng thành rồi, nếu con đã muốn đuổi theo thì con cũng phải đưa ra quyết định cuối cùng. Nhưng nếu muốn đi thì Ninh Nga Mi và Chữ Lộc Sơn phải ở lại. Sau đó hai ông con cùng nhau lên đường đến núi Võ Đang. Rất nhanh hai người đã đến chân núi Võ Đang. Ông lão áo đen này tên Dương Trùng Lâu, là trưởng môn của phái Võ Đang. Còn thanh niên trẻ trâu này tên Hồng Tề Tượng, là đồ đệ của ông ấy. Từ Phượng Niên vừa gặp Hồng Tề Tượng đã lao vào đấm đá túi bụi, cũng may được trưởng môn can ngăn không thì toang. Sau đó Dương Trùng Lâu dẫn mọi người cùng lên núi. Vừa gặp lại đệ đệ Từ Phượng Niên đã muốn dẫn cậu ấy đi luôn. Tuy nhiên sau khi nghe Dương Trùng Lâu phân tích, anh ấy mới dần bình tĩnh lại. Ta đưa cậu ấy đi dạo, thế tử cứ từ từ mà suy nghĩ.
Sau đó Dương Trùng Lâu đưa Hoàng Băng Nhi đến gặp Dương Tiểu Bính để ông ấy canh giữ. Cùng lúc đó bên phía hoàng cung, cô gái này chính là công chúa Ly Dương, cũng chính là người đã bị Từ Phượng Niên từ hôn. Vì cái cú chuyện cũ nên công chúa quyết tìm cơ hội để trả thù Từ Phượng Niên. Phía bên này hai ông con đang nói chuyện về Hồng Tề Tượng. Hồng Tề Tượng là trưởng môn tương lai của phái Võ Đang, tuy nhiên lại chấp nhận đứng yên để Từ Phượng Niên đánh. Bởi lẽ năm xưa Từ gia thường xuyên qua lại giao tình với Võ Đang. Cũng trong thời gian ấy, đại tỷ của Từ Phượng Niên đã đem lòng yêu Hồng Tề Tượng. Tuy nhiên Hồng Tề Tượng lại không chịu xuống núi. Đến cuối cùng đại tỷ đành phải chấp nhận gả đến Giang Nam. Thực ra Hồng Tề Tượng cũng thích cô ấy, tuy nhiên hắn ta trước đây có lập lời thề, khi nào trở thành đệ nhất võ lâm lúc đó hắn mới xuống núi. Hai người đang nói chuyện thì nghe thấy tiếng của Khương Nê, bất ngờ chưa là thật nè. Cô ấy kiểm tra thấy Từ Phượng Niên đi mà không mang theo quần chip nên đã lặn lội mang đến đây. Quả là hảo nha hoàn, thấy người ta vác nặng thế mà không thèm đỡ, đúng là chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì. Sở Cuồng Nô thấy đôi chim non đang quấn quýt nên cũng biết ý mà rời đi. Tối đến hai người cùng nhau đi ngủ. Tuy nhiên trong phòng chỉ có một chiếc giường nên Khương Nê đã phải dọn xuống đất ngủ. Thanh niên này cũng chẳng ga lăng gì vào tôi là cho ngủ chung luôn đấy các ông ạ. Sáng hôm sau Hồng Tề Tượng đến ăn sáng cùng Từ Phượng Niên. Một lát sau Khương Nê cũng thức dậy. Khương Nê ra ngoài đánh răng thì phát hiện ở đây có đất. Sau đó cô ấy chạy vào gặp Hồng Tề Tượng, ta muốn ăn rau sống, ngươi dẫn ta đi lấy. Lúc này lão béo nhà bếp đang chạy vào báo cáo trưởng môn, rau trong vườn bị trộm đi rất nhiều, không biết có phải hồ ly trộm không. Thì ra Khương Nê bắt Hồng Tề Tượng dẫn mình đi chôm rau. Tuy nhiên sau khi về cô ấy không ăn chúng mà lại đem đi trồng. Đúng lúc đó bên ngoài có một đám đạo sĩ đang lắc chuông tiến vào. Lúc này hai huynh đệ đang vào rừng bắt trộm gà nướng ăn chơi. Sở Cuồng Nô đến thông báo Long Hổ Sơn cho người đến tìm Hoàng Băng Nhi. Bọn họ đang đợi trước cửa nhà. Sau đó Từ Phượng Niên bảo đệ đệ quay trở về rừng trúc tím lánh tạm, còn mình cùng Sở Cuồng Nô quay trở lại xem có chuyện gì. Ông lão có dâu này tên Triệu Huy Đoàn, một trong 4 vị thiên sư của Long Hổ Sơn, môn phái mạnh nhất giang hồ hiện nay. Ba ông con tính lên kế hoạch để đồ sát Triệu Huy Đoàn. Sau khi vào bên trong, Triệu Huy Đoàn chậm rãi ngồi xuống và tuyên bố: "Thế tử cứ bình sở tĩnh, ta hôm nay đến đây là để đưa Hoàng Băng Nhi về Long Hổ Sơn." Từ Phượng Niên vừa nghe xong liền kéo Khương Nê chạy vào trong bếp để trốn. Sở Cuồng Nô liên tục dùng chiêu thức nhưng lại bị Triệu Huy Đoàn dễ dàng tránh né. Sở Cuồng Nô cay cú rút đao ra, chưa kịp chém thì ông ta đã nhận thua. "Là Kiếm Cửu Hoàng bảo ngươi đến sao?" Từ Phượng Niên vừa nghe thấy tên của lão Hoàng liền ló đầu lên. Thì ra trước khi đến thành võ để du đấu, lão Hoàng có ghé qua Long Hổ Sơn. Sau đó ông ấy đã nhờ Triệu Huy Đoàn đến đây để đón Hoàng Băng Nhi đi. Vì chỉ có cách đó thì mọi chuyện mới được vẹn toàn. Thiên hạ hiện giờ chỉ có Long Hổ Sơn mới đủ sức để bảo vệ cho Hoàng Băng Nhi yên ổn mà thôi. Tuy Từ gia và Long Hổ Sơn trước giờ không có quan hệ gì, nhưng trùng hợp thay Triệu Huy Đoàn cũng đang tìm người có căn cốt bẩm sinh để nhận làm đệ tử. Ông ấy không muốn công sức luyện võ bao nhiêu năm của mình lại bị thất truyền. Biết được điều này nên lão Hoàng đã đi trước một bước. Lão Hoàng đã đến Long Hổ Sơn để làm một giao dịch. Tuy nhiên chuyện này có liên quan đến Hoàng thất. Vừa nghe đến hai từ Hoàng thất, Khương Nê và Sở Cuồng Nô vội đi ra ngoài. Lúc này Triệu Huy Đoàn mới nói sở dĩ Long Hổ Sơn được phong là đệ nhất thiên hạ bởi vì bên trong đó có giấu một người. Người này cũng họ Triệu nhưng là họ Triệu trong Hoàng thất. Xét về vai vế thì người đó là lão tổ tông của hoàng đế bây giờ. Mục đích của người này là đạt đến võ đạo đứng đầu thiên hạ. Tuy nhiên để đạt được danh hiệu này phải vượt qua Dương Tiên Tri. Lão Hoàng đã dùng chính bản thân mình để thực hiện vụ giao dịch này. Lão Hoàng thách đấu Dương Tiên Tri. Người đó nhân cơ hội này để thăm dò thực lực của Dương Tiên Tri. Điều kiện là Long Hổ Sơn phải đứng ra bảo vệ cho Hoàng Băng Nhi. Thì ra lão Hoàng đã tự mình mở ra con đường thứ ba cho Từ Phượng Niên. Đúng lúc đó Hoàng Băng Nhi xuất hiện. Triệu Huy Đoàn vừa sờ mó Hoàng Băng Nhi vừa thốt lên vì sung sướng. Quả nhiên Kiếm Cửu Hoàng không lừa ta, ta chốt đơn này. Sau đó Triệu Huy Đoàn đưa Hoàng Băng Nhi đi. Trước khi đi, Từ Phượng Niên lấy lại cây châm của Hoàng Băng Nhi để làm kỷ niệm. Đoàn người của Triệu Huy Đoàn vừa đi được một đoạn thì có shipper thư tới. Triệu Huy Đoàn vừa xem xong liền quay lại thông báo cho Từ Phượng Niên. Kiếm Cửu Hoàng chết rồi, đây là mật thư tường thuật lại trận chiến của Kiếm Cửu Hoàng và Dương Tiên Tri. Sau 69 chiêu thức đầu tiên hai người ngang sức ngang tài, sau đó đấu tiếp 96 chiêu nữa. Kiếm Cửu Hoàng đã kiệt sức mà chết, lão Hoàng không có thua, ông ấy chỉ là già rồi mà thôi. Chính miệng Dương Tiên Tri đã thừa nhận, nếu Kiếm Cửu Hoàng không kiệt sức trận này, ông ấy đã ở thế yếu hơn một chút. Trước khi Kiếm Cửu Hoàng chết có để lại một di ngôn, và hộp kiếm của ông ấy vẫn đang ở trên tường thành võ đề. Mấy ngày sau đó Từ Phượng Niên không ăn không uống, cả ngày chỉ ngồi nhìn chăm chăm vào những lá thư đó. Kiếm Cửu Hoàng trở thành huyền thoại nhưng lão Hoàng của ta mất rồi. Thực ra Từ Phượng Niên là một người sống rất tình cảm, anh ấy luôn muốn đứng ra để bảo vệ tất cả những người thân ở xung quanh mình. Trải qua cú sốc đầu đời này khiến suy nghĩ của Từ Phượng Niên thay đổi 180 độ. Lão Hoàng, ta muốn học võ. Ngày hôm sau Từ Phượng Niên đến tìm Sở Cuồng Nô để xin dạy võ. Lão Hoàng chết ở thành võ đế, ta muốn đến đó khiêu chiến với Dương Tiên Tri để lấy hộp kiếm của lão Hoàng về. Sau một hồi ỉ ôi năn nỉ, Sở Cuồng Nô cũng đồng ý cho có lệ. Từ Phượng Niên rút đao ra, sau đó ông ấy lấy một viên đá để lên trên. Nếu ngươi giữ được hòn đá này trong nửa canh giờ ta sẽ suy nghĩ lại. Quả nhiên anh ấy đã làm được. Ngày hôm sau Sở Cuồng Nô dạy cho anh ấy 4 chiêu thức, sau đó yêu cầu mỗi chiêu thức luyện 400 lần, sau đó dạy tiếp. Từ Phượng Niên luyện từ nhà ra đến suối vẫn chưa xong đã thấy Hồng Tề Tượng đến chọc ngoáy. Để không bị làm phiền, Từ Phượng Niên đã nói cho Hồng Tề Tượng biết một tin. Trước khi đi, Triệu Huy Đoàn có nói Long Hổ Sơn chuẩn bị đến võ đang để thách đấu. Vừa nghe xong hắn vội vã quay về báo tin cho trưởng môn.
Sau khi biết tin Vương Trùng Lâu luyện được Đại Hoàn Đình, bọn chúng liền muốn đến khiêu chiến. Trận này đánh thắng cũng không được mà đánh thua cũng không xong. Nếu thắng sẽ bị coi là kẻ địch của Long Hổ Sơn, còn nếu thua thì tên tuổi của Võ đang bị dẫm đạp, sau này sẽ không thể ngóc đầu lên được. Phía bên này Từ Phượng Niên đã luyện xong 400 lần, Sở Cuồng Nô đến để giao bài tập về nhà. Ngày mai ngươi luyện mỗi động tác 4000 lượt nữa, khi nào xong ta sẽ dạy ngươi tiếp. Sở Cuồng Nô là đang muốn Từ Phượng Niên thấy khó mà lui, vì ngay cả một huyền thoại như Lão Hoàng còn đang bại trận. Một người vừa bắt đầu học võ như cậu bao giờ mới đánh bại được ông ấy. Từ Phượng Niên leo lên thác nước để học chém gió chẳng thấy đâu mà đã đổ máu rồi. Đúng lúc đó Hồng Tề Tượng xuất hiện, hắn tiện tay cầm thanh kiếm lên và chém. Thật không ngờ hắn lại có khả năng chém gió giỏi như vậy. Hắn ta đưa cho Từ Phượng Niên mấy cuốn sách và nói: nếu ngài muốn chém gió thì nên đọc qua mấy cuốn sách này, đó là bí kíp chém gió của Võ Đăng ta đấy. Từ hôm đó ngày nào anh ấy cũng chăm chỉ luyện tập, hết chém gió lại đến đi gọt đá mà cứ làm như đất sét vậy, nói gọt là gọt được luôn. Đúng là ảo ma Tây Ban Nha. Mấy ngày sau, Khương Nê đang bới lá tìm sâu thì công chúa Ly Dương xuất hiện. Cô ta vô tình dẫm vào vườn rau liền bị Khương Nê đẩy ra ngoài. Ngay lập tức công chúa cho người phá vườn rau của cô ấy. Lúc này hai thanh niên ảo tưởng sức mạnh đang ngồi nói chuyện với nhau về ước mơ của mình. Cả hai chưa từng học võ nhưng lại muốn trở thành đệ nhất thiên hạ. Nhưng Hồng Tề Tượng nói một câu rất hay: nếu ngay cả bản thân mình còn không tin tưởng thì còn tin tưởng được thứ gì nữa. Quay lại phía bên này, Khương Nê sau khi bị phá vườn rau, tức quá, cô lấy một nắm đất và ném vào mặt công chúa. Ngay lập tức công chúa phản đam. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên xuất hiện. Từ Phượng Niên không nói nhiều, trực tiếp yêu cầu công chúa phải xin lỗi Khương Nê. Vừa mới học võ được 3 ngày mà cũng hung hăng ra phết, nhưng còn non và xanh lắm em ạ. Đúng lúc đó Sở Cuồng Nô xuất hiện. Từ Phượng Niên được nước lấn tới, bây giờ bên ta mạnh hơn cô, mau quỳ xuống xin lỗi nha hoàn của ta đi. Cùng lúc đó phái Võ đang bàn kế sách để đối phó. Một bên là công chúa, một bên là thế tử giúp đỡ, bên nào cũng chất nhưng đến cuối cùng vẫn là phải lựa chọn. Vừa quay đi quay lại, đám thị vệ của công chúa đã bị Sở Cuồng Nô khống chế. Bây giờ Khương Nê mới lên tiếng: ta không cần xin lỗi nữa, trả vườn rau lại cho ta. Nhưng ta không có tiền, chỉ có tấm thân bé nhỏ này thôi, cô có lấy thì lấy. Là trời chơi lớn vậy sao? Cô ấy là một nha hoàn, lấy cô về để làm nha hoàn cho nha hoàn sao? Đúng lúc đó Vương Trùng Lâu xuất hiện. Ta nghe nói ở đây có người đang muốn vay tiền, chỗ ta có đấy, ta tính lãi suất chỉ bằng phe thôi. Công chúa bị sỉ nhục tức tối không làm gì được, đành phải kéo người rời đi. Trên đường về, công chúa tỏ ra vô cùng tức giận, thù mới nợ cũ, sau này nhất định sẽ trả đủ cho hắn ta. Cả đám người của Võ đang nữa dám về phe Bắc Lương để trêu ghẹo ta, thù này không trả, Trẻ Trâu nó cười cho. Vừa dứt lời thì Hồng Tề Tượng cùng Trẻ Trâu xuất hiện. Hồng Tề Tượng đến để xin lỗi công chúa. Sau đó Hồng Tề Tượng dẫn đám người của công chúa đến thác nước. Sau khi đến thác nước, bọn họ phát hiện Vương Trùng Lâu và Từ Phượng Niên đang công khai bàn chuyện làm ăn. Chỉ vô tình đi ngang chứ không có ý nghe trộm nên chắc cũng không được coi là tội đâu nhỉ. Đến cuối cùng phái Võ đang vẫn là phải đưa ra một quyết định, và quyết định của Vương Trùng Lâu là đứng về phe của Bắc Lương. Sau khi biết Từ Phượng Niên đang có ý định học võ, Vương Trùng Lâu liền đưa ra nhã ý muốn truyền hết nội công cho anh ấy. Trong võ lâm duy nhất một môn võ có thể cho đi chân khí, đó chính là Đại Hoàn Đình. Thật trùng hợp Vương Trùng Lâu đã luyện thành môn võ đó. Ông ấy muốn dùng nó để đổi lấy sự an toàn cho phái Võ đang. Có điều khi truyền xong chân khí thì sẽ không thể sống được bao lâu nữa. Từ Phượng Niên chưa kịp đồng ý đã bị ông ấy đẩy xuống nước. Sau đó ông ấy bay lên và chỉ tay xuống mặt nước, rất nhanh kết giới hoàng kim được tạo ra. Từ Phượng Niên lúc này cũng đã bị uống no nước, bỗng bao nhiêu ký ức trong đầu anh ấy hiện về. Từ Phượng Niên bất giác tỉnh dậy và ngoi lên mặt nước, nhưng anh ấy không có cách nào để thoát ra khỏi kết giới đó nên đành phải ngất đi. Tập 2. Sau khi quan sát thấy thời cơ đã đến, Vương Trùng Lâu thu tay và nhảy lên bờ. Sau đó ông dùng nội lực để kéo Từ Phượng Niên lên. Vương Trùng Lâu bắt đầu quá trình truyền lại Đại Hoàn Đình cho Từ Phượng Niên. Đám người của công chúa quan sát thấy thế liền muốn lao xuống để phá đám. Đúng lúc đó Vương Tiểu Bính xuất hiện, cả hai bên lao vào giao chiến, nhưng chưa đến 3 chiêu tất cả đám thị vệ đã bị hạ gục hết cách, bọn họ đành phải rời đi. Phía bên dưới, Từ Phượng Niên sau khi được Vương Trùng Lâu truyền Đại Hoàn Đình cho liền ngất đi vì sướng. Một lát sau, Dương Tiểu Bính cùng Hồng Tề Tượng xuất hiện. Thì ra tất cả chuyện này là một vở kịch bọn họ bày ra để cho đám người của công chúa xem. Sau đó Dương Trùng Lâu hạ lệnh cho hai người cho triệu tập cuộc họp cổ đông gấp. 3 canh giờ sau, Từ Phượng Niên tỉnh lại với một hình xăm ở trên trán. Sau đó Từ Phượng Niên đưa Dương Trùng Lâu lên núi. Cùng lúc đó đoàn xe của công chúa đang trên đường về kinh. Lúc này lão thái giám dừng lại tại một quán nhỏ để đi vệ sinh. Thì ra lão thái giám này chính là người của Từ Kiêu. Ông ta gặp Chữ Lộc Sơn để thông báo lại tình hình, sau đó liền rời đi. Công chúa vốn là họ hàng xa với Tào Tháo nên đã cho người vào kiểm tra lại. Cũng may hắn ta không phát hiện được gì. Sau khi công chúa rời đi, Chữ Lộc Sơn liền cho đám thuộc hạ dẹp luôn quán để nướng heo quay. Phía bên này Sở Cuồng Nô đến hỏi thăm Từ Phượng Niên một số kinh nghiệm để đi phượt. Sau đó ông ấy từ biệt rời đi. Lúc này Dương Trùng Lâu đang họp hội đồng cổ đông. Xét bản thân tuổi già sức yếu nên ông ấy quyết định truyền lại chức trưởng môn cho Hồng Tề Tượng. Từ Phượng Niên quay về với một hình xăm trên trán. Đúng lúc đó Chữ Lộc Sơn xuất hiện. Từ Phượng Niên từ biệt Hồng Tề Tượng, sau đó cùng Chữ Lộc Sơn quay về Bắc Lương. Hồng Tề Tượng quay về gạ gẫm Dương Trùng Lâu cùng mình đi thi. Tưởng thi ca thi võ gì, ai ngờ thi tè bậy thật hết biết hai huynh đệ nhà này. Từ Phượng Niên trên đường về gặp đám nha hoàn trong phủ, cả Từ Kiêu cũng đang ở đây. Sau khi biết tin nhị tỷ về Bắc Lương tìm mình, Từ Phượng Niên vội vã quay về phủ để chào hỏi. Cô gái này tên Từ Vị Hùng, là nhị tỷ của Từ Phượng Niên. Sau khi biết tin đệ đệ của mình học võ công, cô ấy liền quay về để kiểm chứng.
những tưởng đệ đệ học võ vì để tiếp quản Bắc Lương. Ai ngờ Từ Phượng Niên học võ chỉ vì muốn lấy lại hộp kiếm cho lão hoàng đến. Hộp cờ vây do Từ Phượng Niên tự gọt cũng bị cô ấy vứt bỏ. Thái độ này có phải hơi quá rồi không? Sau khi ra bên ngoài, bàn tay luôn nắm chặt của cô ấy được mở ra, thì ra cô ấy cũng đã nhanh tay trộm được một quân cờ. Từ Vị Hùng vừa ra ngoài cổng thành liền gặp Trần Chi Bảo. Chẳng phải cô đang du học ở cung thượng ẩm hay sao, nhà đang yên ổn cô về làm gì? Từ Vị Hùng nghe xong cũng chỉ đành ấm ức rời đi. Ngày hôm sau, Từ Phượng Niên cho gọi Khương Nê đến. Lúc này hình xăm trên trán anh ấy đã biến mất, chẳng nhẽ đây là xăm sữa? Từ Phượng Niên vì lười đọc nên đã thuê Khương Nê đến đọc sách cho mình nghe. Một xu một chữ, ngày nào tính tiền ngày đấy, sao không tải sách nói về cho nó nhanh các ông nhỉ? Sau một hồi suy nghĩ, cuối cùng Khương Nê cũng đồng ý. Sau đó Từ Phượng Niên đến gặp Từ Kiêu. Anh ấy thông báo cho Từ Kiêu biết về chuyện của Hoàng Băng Nhi, nhưng ông ấy đã biết chuyện này từ lâu rồi. Từ Phượng Niên nghi ngờ chuyện lão hoàng đến Long Hổ Sơn giao dịch là do ông ấy sắp xếp. Anh ấy tỏ ra vô cùng tức giận khi Từ Kiêu đem con trai của mình ra làm quân cờ để đấu lại triều đình. Tuy nhiên lão hoàng cũng đã vì chuyện này mà phải bỏ mạng. Sau một giây suy nghĩ, Từ Phượng Niên nói với Từ Kiêu, con đồng ý tiếp quản Bắc Lương. Chỉ khi nào con tiếp quản Bắc Lương mới có thể đón Hoàng Băng Nhi trở về. Nhưng lý do này có vẻ chưa thuyết phục cho lắm. Con đợi ta ở đình Thính Triều, ta sẽ tặng cho con một lý do chính đáng để tiếp quản Bắc Lương. Từ Kiêu tỏ ra vô cùng sung sướng, giây phút này ông ấy đã đợi chờ rất lâu rồi. Từ Phượng Niên đến đình Thính Triều thì gặp Nam Cung đang làm gì đó. Nam Cung nghi ngờ dưới nền nhà có một cái hầm để xe, nhưng Từ Phượng Niên khẳng định chắc nịch là không có gì cả. Sau đó Từ Phượng Niên lên lầu gặp sư phụ. Lúc này Từ Kiêu cũng đã đến, ông ấy nhẹ nhàng đẩy cái trụ sách giữa nhà. Quả nhiên ở dưới này có mật thất. Lúc này sư phụ cũng nói với Từ Phượng Niên, Từ Kiêu đến rồi, con hãy xuống đi, ông ấy sẽ cho con câu trả lời. Từ Phượng Niên đi xuống phát hiện thì ra Nam Cung đã đúng ở dưới này có một mật thất. Từ Phượng Niên đi xuống gặp Từ Kiêu, sau đó ông ấy dẫn con trai của mình đi sâu xuống bên dưới. Dưới này còn sâu hơn cả đáy hồ. Chỉ khi con đồng ý tiếp quản Bắc Lương ta mới có thể dẫn con xuống đây. Khung cảnh nơi này khiến cho Từ Phượng Niên cảm thấy ngỡ ngàng. Thì ra đây là nơi yên nghỉ của tất cả các tướng sĩ đã cùng xông pha trận mạc với Từ Kiêu. Tất cả bọn họ đã dùng chính tính mạng của mình để đổi lấy sự yên bình cho Bắc Lương. Từng người một, Từ Kiêu vẫn luôn giữ trong lòng. Ông ấy luôn dành cho họ một sự tôn kính nhất định. Triều đình luôn coi Bắc Lương như một cái gai trong mắt không thể nhổ. Còn người đời luôn coi ông ấy là một đồ tể giết người không chớp mắt. Nhưng ông ấy chấp nhận tất cả để đổi lấy sự bình yên cho Bắc Lương. Đây chính là ước mơ của bọn họ, cũng là của ta. Đến bây giờ Từ Phượng Niên mới hiểu ra mọi chuyện đây cũng chính là lý do chính đáng nhất để tiếp quản Bắc Lương. Từ Phượng Niên cúi đầu cảm tạ tất cả các vị anh hùng tiền bối. Sau đó Từ Kiêu nói cho anh ấy biết một chuyện. Nếu con đã đồng ý tiếp quản Bắc Lương, vậy hãy đi phượt thêm một chuyến nữa để lấy kinh nghiệm. Địa điểm lần này sẽ là thành Võ Đế, tiện thể lấy luôn hộp kiếm của lão hoàng về. Trên đường đi cũng có thể ghé thăm các tỷ đệ của con, như thế chẳng phải một công bốn việc còn gì. Còn ta cũng sẽ phải đến kinh thành một chuyến. Triều đình đang muốn dẹp chế độ cha truyền con nối. Chính vì thế chuyến này ta đến kinh thành để sắp xếp mọi việc cho con. Con cứ việc đi chơi phè phỡn, còn mọi chuyện ông già con lo tất. Sau đó Từ Phượng Niên lên trước, còn Từ Kiêu vung vẩy chiếc chìa khóa trên tay đi đến gặp một người. Con trai ta chuẩn bị đi phượt nhưng lão hoàng đã không còn nữa rồi. Ông hãy thay lão hoàng bảo vệ nó giúp ta nhé. Từ Kiêu vừa đi lên liền gặp Ngụy Gia Gia. Ông xách tay nải đi đâu thế? Ở lại ăn Tết với ta xong rồi hãy đi. Đúng lúc đó dưới hầm có một người khác đi lên. Sắp đến Tết rồi nên Từ Phượng Niên cũng chuẩn bị một ít quà đến cho lão Hứa. Thực ra lão Hứa này là một cựu chiến binh. Năm xưa ông ấy đã cùng Từ Kiêu xông pha chiến trận. Tuy bị thương nhưng ông ấy lại tỏ ra vô cùng mãn nguyện. Trên đường về, Từ Phượng Niên tặng cho Khương Nê một sợi dây để làm quà Tết. Đúng lúc đó Thu Tư xuất hiện, cô ta ném cho Từ Phượng Niên một chiếc chìa khóa và nói: đây là chìa khóa phòng giam của Ninh Nga Mi. Nếu thái tử muốn vẹn toàn thì giết hay thả là do người quyết định. Ngay sau đó Từ Phượng Niên đến Đại Lao gặp Ninh Nga Mi. Ăn Tết xong ta đến thành Võ Đế, trên đường đi có ghé qua Long Hổ Sơn thăm Hoàng Băng Nhi, ngươi có muốn đi theo không? Vừa nghe xong Ninh Nga Mi liền đồng ý. Sau đó Từ Phượng Niên thả hắn ta ra để về nhà tắm rửa trước khi lên đường. Một lát sau Từ Kiêu cùng đám binh lính cũng đến thăm lão Hứa. Sau khi nắm tay chào hỏi, đột nhiên lão Hứa quỳ gục xuống. Thì ra đến bây giờ ông ấy mới nhận ra người trước mặt mình chính là Từ Kiêu. Trước đây trong trận chiến Tây Sở, Từ Kiêu có đến thăm thương binh. Trùng hợp lúc đó Từ Kiêu đã nắm tay lão Hứa để động viên. Chính vì lẽ đó mà lão Hứa đã khắc ghi hình ảnh về đôi tay đó tận sâu trong đáy lòng. Vậy ra tên Từ tiểu tử đó là con trai ngài sao? Lão Hứa tỏ ra vô cùng mãn nguyện, đời này của ông ấy sống thật không uổng phí chút nào. Đêm giao thừa, Từ Phượng Niên đến rủ Nam Cung uống rượu. Nghe nói Từ Phượng Niên chuẩn bị đến thành Võ Đế, Nam Cung lấy 2 thanh đao của mình cho Từ Phượng Niên mượn. Sau đó hai người cùng nhau uống rượu nói chuyện rất vui vẻ. Sáng hôm sau Từ Phượng Niên vậy mà lại tỉnh dậy trên giường của Khương Nê. Khôn lắm cơ, đồ ngốc ạ, say như ông ai chả muốn say. Từ Phượng Niên vội vã dọn đồ chạy đi. Thời gian trôi như chó chạy ngoài đồng, rất nhanh mùa xuân đã đến. Đã đến lúc Từ Phượng Niên phải lên đường. Chuyến đi này rất dài và vô cùng nguy hiểm nên Từ Kiêu đã chuẩn bị rất nhiều người đi theo để bảo vệ anh ấy. Cùng đi chuyến này còn có một ông lão bộ dạng vô cùng nhếch nhác, và một người khác chính là Lâm Thám Hoa. Hắn muốn cứu Lâm gia nên đã phải cúi đầu làm theo mệnh lệnh của Từ Kiêu. Cùng lúc đó tại cung thượng ẩm, gã thanh niên này tên Triệu Khải. Vì si mê Từ Vị Hùng nên hắn đã trèo tường vào chơi. Từ Vị Hùng không nói nhiều, rút kiếm ra hắn ta liền bay xuống vách núi. Đúng lúc đó Hàn Công Công xuất hiện, ông ta chính là sư phụ của Triệu Khải. Hàn Công Công đến thông tin cho Triệu Khải biết Từ Phượng Niên đã rời Bắc Lương.
nhân cơ hội này ra tay đổ sát Từ Phượng Niên. Một khi Từ Phượng Niên chớt Bắc Lương sẽ loạn, Bắc Lương loạn sẽ là cơ hội tốt để Triệu Khải tranh giành ngôi vị. Phía bên này đoàn phượt thủ của Từ Phượng Niên cũng đã lên đường. Trên xe ngựa Khương Nê đang cùng lão cụt tay làm thủ tục chào hỏi. Ông ta tên Lý Thuần Canh, là một thần kiếm trong truyền thuyết. Ông ấy xếp thứ 2 trên bảng xếp hạng các cao thủ mạnh nhất võ lâm. Năm xưa trong một trận quyết chiến ông ấy đã bị chém đứt mất một tay, nên bây giờ công lực còn bao nhiêu vẫn là một ẩn số. Buổi tối mọi người cùng nhau cắm trại bên bờ suối. Từ Phượng Niên đến gặp Lâm Thám Hoa để hỏi thăm, thật không ngờ bây giờ hắn ta lại thay đổi như vậy. Mục tiêu sống hiện tại của hắn là bảo vệ cho Từ Phượng Niên, vì chỉ có như vậy thì Lâm gia mới có một con đường để sống. Sau đó Từ Phượng Niên đến gặp Khương Nê để nghe đọc sách. Lý Thuần Canh ngồi bên cạnh nghe ké, vì buổi tối ăn khoai ngứa nên bây giờ có đôi chút ngứa mồm. Toàn sách Tào Lao dạy hư con cháu mấy cuốn sách này mà cũng gọi là bí kíp à? Từ Phượng Niên nghe thấy thế liền yêu cầu Khương Nê đọc sang cuốn khác, nhưng cuốn nào cũng bị Lý Thuần Canh chê ổng chê eo một đống sách vớ vẩn. Điều này vô tình khiến Khương Nê tỏ ra vô cùng tức giận, vì không đọc sách sẽ không có tiền nữa, đây chẳng phải làm mất mối làm ăn của cô ấy rồi sao? Ngày hôm sau, đoàn xe của Từ Phượng Niên đang tiến sâu vào trong rừng. Lúc này bên ngoài trời mưa tầm tã, bỗng phía trước xuất hiện một tên mặc áo giáp chặn đường. Ngụy Gia Gia vừa nhìn đã biết đây chính là phục tướng Hồng Giáp trong truyền thuyết. Ngay lập tức Từ Phượng Niên hạ lệnh cho Thu Tư và Lâm Thám Hoa xông lên. Tuy nhiên giáp của hắn ta rất cứng, kiếm chém vào cũng chỉ như mũi đốt inox mà thôi. Lúc này Lý Thuần Canh mới lên tiếng, phục tướng Hồng Giáp chia làm 5 bộ, ứng với 5 chòm sao kim mộc thủy hỏa thổ, bộ này là thủy giáp, đang lúc mưa nó sẽ rất mạnh. Lý Thuần Canh dùng nội công xoay ngang xe ngựa, sau đó dùng nội công để gom nước mưa lại thành mũi kiếm lao đến đâm xuyên qua người hắn ta. Lý Thuần Canh lúc này mới ra chân biểu diễn, ông ấy cầm chiếc dù nhỏ bay lên gom những giọt nước mưa lại, sau đó là một mũi khoan bằng nước lao xuống phá tan bộ thủy giáp của hắn ta. Thì ra Triệu Khải chính là kẻ đứng sau chuyện này, hắn là người điều khiển 5 bộ hồng giáp này. Lý Thuần Canh quay lại xe gạ gẫm Khương Nê, cô thấy ta có giỏi không, có muốn làm đệ tử của ta không? Phía bên ngoài mọi người đang kiểm tra thi thể hồng giáp, tuy nhiên điều huyền bí bên trong bộ giáp đó ngay cả Ngụy Gia Gia cũng không thể hiểu được. Sau đó Từ Phượng Niên cầm một mảnh giáp vào hỏi Lý Thuần Canh, những đường rãnh này dùng để lưu thông và tích tụ chân khí, sau đó chân khí truyền lên não khiến cho người mặc bộ giáp đó có sức mạnh không thể cản phá. Cùng lúc đó Từ Kiêu cũng chuẩn bị khăn gói quả mướp để lên đường vào kinh. Trước khi đi ông ấy dặn dò chữ Lộc Sơn trong chuyến đi này của Từ Phượng Niên, chặng khó nhất chính là đi qua thành Thanh Châu của Triệu Hoành. Chính vì thế con phải ở nhà trực chiến, khi nào nhận được một sợi dây treo kiếm, hãy dẫn đội kỵ binh của mình đến Thanh Châu để ứng cứu. Nói xong Từ Kiêu lên ngựa rời đi. Quay lại phía bên này, xe ngựa đang đi bỗng dừng lại. Ninh Nga Mi người đầy tương ớt chạy đến báo tin, Phượng Tự Doanh đối đầu với một kẻ mặc giáp hơn 40 người đã bị tử trận. Ninh Nga Mi cam tâm chịu tội thay cho các tướng sĩ còn lại. Tuy nhiên Từ Phượng Niên không những không trách tội mà còn có lời khen, gặp phải hồng giáp không oảng đã là giỏi lắm rồi. Ngươi đưa thi thể của anh em quay về Bắc Lương chôn cất, ta sẽ đi chậm để chờ ngươi đuổi theo. Đoàn phượt thủ tiếp tục lên đường. Sau khi được Khương Nê tiết lộ, Từ Phượng Niên mới biết lão già này chính là kiếm thần Lý Thuần Canh. Trận đấu với Dương Tiên Chi, kiếm của ông ấy đã bị bẻ gãy, sau đó ông ấy đã ẩn danh đến bây giờ. Sau khi biết thân phận của Lý Thuần Canh, mọi người đều tỏ ra vô cùng bất ngờ, cứ ngỡ chỉ có trong truyền thuyết, ai ngờ lại được gặp ngoài đời. Đoàn phượt thủ dừng lại tại một ngôi nhà hoang bên đường để nghỉ ngơi. 3 năm trước Từ Phượng Niên cùng lão Hoàng đã từng sống ở đây. Tôi đến ekip chuẩn bị cho bọn họ một ít gà quay. Mọi người đang ăn uống vui vẻ thì một đám sơn tặc đạp cửa xông vào, moi hết sắc ra đây. Bọn ta là trai thẳng nên chỉ đến để cướp sắc mà thôi. Đúng là hổ không gầm lại tưởng là Hello Kitty. Hết cách Từ Phượng Niên đành phải giao Thu Tư cho bọn chúng hấp diêm tập thể. Lộn trèo rồi chưa nói hết câu, bọn chúng đã bị Thu Tư cho hạ đo ván tập thể. Sau đó tên cầm đầu được kéo vào bên trong. Khu vực này thuộc địa phận của núi Thanh Thành. Nghe nói bên trong đó có giao dịch trẻ em để bán nội tạng nên bọn chúng đến đây để làm cò môi giới. Từ Phượng Niên nghe xong tỏ ra vô cùng cay cú. Sau đó anh ấy hạ lệnh cho Thu Tư trả bọn chúng về với đất mẹ. Ngày hôm sau Từ Phượng Niên dẫn đoàn của mình đến núi Thanh Thành. Núi này do phái Thanh Dương quản lý, phái Thanh Dương cũng là một môn phái lớn của giang hồ. Tuy nhiên muốn lên núi phải vượt qua mấy tỷ cô đơn này cái đã. Vẫn là Lâm Thám Hoa xông pha trận mạc. Từ Phượng Niên cảm thấy sức mạnh của hắn ta tăng bất thường. Ngụy Gia Gia cho biết tất cả do thanh kiếm huyết xích hà trên tay hắn. Thanh kiếm này dùng khí lực của bản thân để chiến đấu. Một khi sử dụng sức mạnh quá nhiều sẽ hao tổn đến dương khí. Mặc dù biết điều này nhưng hắn ta vẫn chấp nhận mà sử dụng. Quan sát thấy tình hình có vẻ không ổn nên Từ Phượng Niên đã hạ lệnh cho Thu Tư lên để giúp hắn một tay. Tuy nhiên chưa đánh đã phải chịu thua. Đúng lúc đó Phượng Tự Doanh của Ninh Nga Mi đến. Ta chính là Từ Phượng Niên, thế tử của Bắc Lương. Nghe nói các ngươi đang giết mổ trái phép bên trong đó, ta muốn vào trong xem thử. Bỗng nhiên một cô bé và một lão già xuất hiện. Ông ta chính là thành chủ phái Thanh Dương, tên ông ấy là Ngộ Linh Tổ. Thành chủ là nam mà đồ đệ toàn là nữ, cũng thật thú vị quá đi mà. Tuy nhiên ông ta chỉ cho phép một mình Từ Phượng Niên vào bên trong, còn những người khác cứ đứng ở đó mà ngắm các tỷ tỷ cô đơn đi. Sau đó thành chủ dẫn anh ấy vào bên trong. Nếu ngươi muốn cứu đứa bé này vậy chúng ta làm một cuộc trao đổi đi. Bây giờ thế tử ra ngoài mang đầu 2 kẻ vừa đánh cắp muội muội của ta vào đây, sau đó chúng ta mới có thể bàn chuyện giao dịch tiếp được. Lúc này Khương Nê cùng Lý Thuần Canh cũng đã kịp leo lên nóc nhà để bắt con gà. Nếu thương lượng không được thì đánh thôi, đánh không lại thì dùng võ mồm. Nếu ông dám giết ta thì chỉ sau một cú điện thoại, Từ Kiêu sẽ dẫn kỵ binh Bắc Lương san bằng núi Thanh Thành làm sân đá bóng.
Thành chủ nghe xong vội rụt vòi và thu kiếm lại. Đúng lúc đó một người phụ nữ xuất hiện từ Phượng Niên, gọi bà ấy là cô. Để tôi giải thích một chút cho các ông hiểu nhé. Mẹ của Từ Phượng Niên họ Ngô là thành viên của phái kiếm mộ. Mỗi kiếm chủ của Ngô gia đều có kiếm thị riêng của mình, lớn lên cùng kiếm chủ. Nói cách khác, người này là kiếm thị của mẹ anh ấy, tuy là kiếm thị nhưng thân như tỉ muội. Sau khi mẹ của Từ Phượng Niên mất, bà ấy đã lưu lạc đến đây để bái sư làm chồng. Thì ra cô bé này được nhận vào đây để nhặt lá, thế mà bọn Câm dám đặt điều sằng bậy. Ngay cả việc phái Thanh Dương ra mặt chống đối Bắc Lương cũng chỉ để qua mắt kinh thành mà thôi. Thực ra mọi chuyện đã được Từ Kiêu sắp đặt sẵn cả rồi, bảo sao lúc đầu ông ta mạnh miệng như vậy. Một lát sau Khương Nê cũng trèo xuống để chào hỏi. Sau đó cô đi vào bên trong và lấy ra một cuốn sổ. 3 năm nay ta vẫn luôn âm thầm điều tra cái chết của mẹ con. Tất cả thông tin quan trọng ta đều ghi chép ở trong này, còn việc xử lý như thế nào thì do con tự quyết định. Sau khi đọc nội dung bên trong, Từ Phượng Niên mới biết, năm xưa lúc mẹ anh ấy bị ám sát cũng là lúc đang mang thai anh ấy. Cũng trong thời gian đó Từ Kiêu lập được nhiều đại công, nên triều đình bắt buộc phải phong vương cho ông ấy. Tuy nhiên triều đình lại lo sợ đời sau của ông ấy sẽ tạo phản, nên rất có khả năng vụ ám sát đó là do triều đình chủ mưu. Từ Kiêu chắc hẳn cũng biết chuyện này. Tuy nhiên ông ấy không trả thù vì lo sợ thiên hạ một lần nữa sẽ đại loạn. Đến lúc ấy sẽ có rất nhiều người vô tội sẽ phải chết. Sau đó cô dẫn Từ Phượng Niên đến một địa điểm ở sau núi. Năm đó Ngô gia không cho tiểu thư qua lại với đại tướng quân, nhưng lúc đó hai người đã ăn kem trước cổng nên tiểu thư đành phải bỏ nhà theo trai. Sau đó bà ấy đã bị Ngô gia trục xuất khỏi kiếm mộ. Trước khi chết bà ấy đã để lại thanh bội kiếm của mình ở đây. Nói xong cô dùng một chưởng phá tan lớp thạch cao bên ngoài. Trước khi chết bà ấy căn dặn sau này thế tử lấy vợ hãy đem hộp kiếm này làm sính lễ để tặng cho cô gái đó. Sau đó Từ Phượng Niên ôm hộp kiếm rời đi. Tuy nhiên không thể vào một mà ra hai được, hơn nữa lại còn chôn đồ ở bên trong ra nữa chứ. Từ Phượng Niên đưa hộp kiếm cho Khương Nê và nói: cô hãy đi vòng lối sau để xuống núi, ta sẽ trả cô 10 xu tiền công, cẩn thận không lại bị sói ăn thịt đấy. Một lát sau Từ Phượng Niên hiên ngang từ cổng chính bước ra. Anh ấy hung hăng quay lại tuyên bố: nể tình các cô lớn tuổi không, ta bắt về Quất Lâm làm kỹ nữ hết rồi. Lúc này Khương Nê đang ôm hộp kiếm lang thang trong rừng, bỗng nhiên nghe thấy tiếng gầm của gấu. Từ Phượng Niên ở bên ngoài cũng nghe thấy, nên rủ Ngụy Gia cùng mình vào trong rừng xem thử. Liên tục những tiếng gầm rú khiến cho Khương Nê đứng chớt lặng tại chỗ, khi cô ấy quay đầu lại thì hết hồn. Ba người cùng nhau vào trong rừng tìm kiếm cảnh vật, như vừa có thú dữ xuất hiện. Bỗng Từ Phượng Niên phát hiện hình bóng Khương Nê từ phía xa. Sau khi chạy đến mới thấy một con hổ quỳ đang nằm hấp hối. Hổ quỳ là linh thú mạnh nhất trong rừng, còn loài vật nào có thể đổ sát nó được chứ? Con vật đó màu trắng, nó bay rất nhanh nên Khương Nê cũng không nhận ra nó là loài vật gì. Bỗng Từ Phượng Niên phát hiện ra nó đang mang thai, ngay lập tức anh ấy lấy kiếm ra và cứu nó. Hai con hổ quỳ con đực lấy ra một con cái và một con đực. Anh ấy nhẹ nhàng đưa chúng đến nhìn mẹ chúng lần cuối. Lúc này con mẹ cũng đã rơi nước mắt. Sau đó Từ Phượng Niên đưa chúng về đoàn xe của mình. Địa điểm tiếp theo mà bọn họ sẽ đi qua chính là thành Thanh Châu. Đây cũng chính là vùng đất do Triệu Hoành cai quản. Kẻ này lòng dạ thâm sâu, tài trí mưu lược chưa chắc đã thua kém Từ Kiêu đâu. Ở một diễn biến khác, người đàn ông này chính là Triệu Hoành, Tịnh An Vương thành Thanh Châu. Còn đây là Dương Thanh Tuyền, một cánh tay phải đắc lực của ông ấy. Đây là số tài sản Dương Thanh Tuyền đã tịch thu của Lâm gia. Còn lại người của Lâm gia tất cả đều đã ra đi chân lạnh toát rồi. Đúng lúc đó con trai của Triệu Hoành xuất hiện. Hắn ta sinh ra đã ngậm thì vàng nên đầu óc có đôi chút ảo tưởng. Nickname trên mạng của hắn là tay nhanh hơn não. Hắn ta đến để giới thiệu một người cho Triệu Hoành, người này chính là Triệu Khải. Hắn ta đến đây để dụ dỗ Triệu Hoành giết Từ Phượng Niên, nhưng Triệu Hoành lão luyện thâm sâu, đâu có phải vì một câu nói của mấy kẻ vô danh mà làm điều sằng bậy. Đuổi hắn ra ngoài cho ta, nếu còn thấy nữa chém đầu không tha. Cùng lúc đó cô lấy một sợi dây buộc kiếm để gửi về thành Bắc Lương theo kế hoạch của Từ Kiêu. Lúc này đoàn phượt thủ đã chán đi bộ nên chuyển sang ngồi thuyền. Tốc độ như này không phải là đang dùng động cơ đấy chứ? Thuyền chạy nhanh như thế mà Lý Thuần Canh cũng câu được cá, đúng là ảo ma Tây Ban Nha. Lý Thuần Canh có vẻ đặc biệt quý mến Khương Nê. Chính vì thế mà 5 lần 7 lượt ông ấy gạ gẫm Khương Nê bái mình làm sư phụ. Nghe nói chuyến này ông ấy cùng Từ Phượng Niên đến thành Võ Đế để giao đấu với Dương Tiên Tri. Khương Nê liền lấy cây thần phù của mình ra cho ông ấy mượn. Vậy cô muốn ta trả ơn thế nào đây, hay là ông dạy võ công cho Từ Phượng Niên đi? Nói xong Khương Nê xấu hổ chạy vào bên trong. Sau đó Lý Thuần Canh bắt đầu chỉ dạy cho Từ Phượng Niên. Đầu tiên phải học cách khống chế được luồng chân khí trong người. Hãy nghĩ đến giọt nước lần trước ta búng tay, cứ thế mà học theo. Phía bên này Triệu Khải quyết tâm dụ dỗ Triệu Tráng lên kế hoạch đồ sát Từ Phượng Niên. Sau đó Triệu Khải dẫn Triệu Tráng đến gặp một người này tên Ngô Thừa Nở. Hắn ta cũng đang chờ Từ Phượng Niên đến để ra tay. Tối đến Lý Thuần Canh ra kiểm tra kết quả luyện tập của Từ Phượng Niên, quả nhiên anh ấy đã làm được. Nhưng nếu muốn bắn vỡ 3 quả cần phải dùng đến kiếm chiêu. Lý Thuần Canh ra tay thì phạm ông ấy búng một cái mà Từ Phượng Niên cũng không chịu nổi. Ngươi cứ chịu khó mà học, biết đâu cô thương lại thành tài. Với một kẻ thông minh như Từ Phượng Niên thì mấy cái tâm pháp này đâu làm khó được anh ấy. Ngày hôm sau bên phía Bắc Lương, Chữ Lộc Sơn cắm trại ngoài cửa chờ đợi. Cuối cùng Diều Hâu cũng đến, quả nhiên là dây treo kiếm. Ngay lập tức Chữ Lộc Sơn dẫn kỵ binh lên đường đến Thanh Châu hộ giá. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên và Khương Nê đang cùng nhau lên mũi tàu ngắm cảnh. Bỗng Khương Nê phát hiện phía trước có một con tàu, phía sau cũng có một con nữa. Từ phía đều có, đây đều là tàu của Hải quân Thanh Châu. Sau đó một con tàu áp sát thuyền của Từ Phượng Niên, đây chẳng phải Dương Thanh Tuyền sao? Đám người của Triệu Tráng nhìn thấy Dương Thanh Tuyền, nghĩ rằng Triệu Hoành cho người đến đón Từ Phượng Niên nên bọn chúng quay tàu rời đi.
Dương Thanh Tuyền vừa nghe thấy tên của Từ Phượng Niên đã quỳ rạp xuống để bái lại, thì ra ông ta chính là người của Bắc Lương. Ông ấy Từ Kiêu cài cắm ở đây bao nhiêu năm cũng chỉ chờ giây phút này. Ngày thế tử đến Thanh Châu chính là lúc lão nô khôi phục thân phận quân Bắc Lương. Sau đó Dương Thanh Tuyền dẫn đoàn Phật thủ đến một hòn đảo. Đây chính là nơi mà đại gia đình của ông ấy đã sinh sống bao nhiêu năm nay. Sau đó ông ấy gọi con gái của mình đến đây là con gái của ta, nó tên là Sơ Đông. Nếu thế tử không chê hãy để nó hầu hạ ngài đêm nay đi. Cùng lúc đó Triệu Tráng quay về trách móc cha mình. Chỉ là một tên thế tử Bắc Lương thôi mà sao người phải hạ mình cho Dương Thanh Tuyền đi đón hắn ta chứ? Nghe xong Triệu Hoành mới vỡ lẽ thì ra Dương Thanh Tuyền chính là người của Từ Kiêu. Từ Kiêu để Dương Thanh Tuyền bại lộ thân phận cũng chính là muốn cho ta biết ông ta chủ động rút quân khỏi Thanh Châu, đổi lại chuyện Từ Phượng Niên kế thừa tước vì ông ta muốn ta không gây trở ngại, đúng là hách não thật chứ. Tối đến Từ Phượng Niên cùng Dương Thanh Tuyền đến gặp Lâm Thám Hoa, sau đó hai người dẫn Lâm Thám Hoa đến gặp mẹ của mình. Lâm Thám Hoa bồi hồi xúc động khi gặp lại mẹ của mình, nhưng đổi lại thái độ đó là một cái tát trời giáng, con ám sát thất bại mà còn mặt mũi quay về à? Ta không có đứa con như ngươi, ngươi hãy cút đi. Nghe xong Lâm Thám Hoa chìm vào tuyệt vọng và đau khổ. Ngày hôm sau đội quân của Triệu Tráng đang chờ sẵn trên hồ Xuân Hương, chỉ cần Từ Phượng Niên xuất hiện sẽ cho hắn ta uống no nước. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên cũng đang trên đường vào thành Thanh Châu. Thu Tư ngồi vắt vẻo trên cột buồm để selfie. Ai ngờ lại phát hiện phía trước có thuyền, lần này liệu có toang thật không? Đứng trước đoàn thủy quân Thanh Châu, Từ Phượng Niên dáng vẻ hiên ngang không một chút sợ hãi. Rất nhanh Triệu Tráng hạ lệnh phang nó. Những chiếc gậy lớn này dùng để đánh chìm thuyền của đối phương. Tuy nhiên lần lượt từng cái một đã bị Ninh Nga Mi chém gãy. Màn thứ hai phóng lao, bọn chúng muốn kéo sát chiếc thuyền lại để tràn xuống tấn công. Làm gì phải rườm rà thế, Từ Phượng Niên trực tiếp hạ lệnh cho Ninh Nga Mi nhảy lên để cướp thuyền. Lâm Thám Hoa chịu trách nhiệm kéo thuyền, sau đó mọi người đồng loạt nhảy lên để cướp thuyền. Nhân lúc hỗn loạn, Triệu Tráng lấy cung ra định bắn lén Từ Phượng Niên. Tuy nhiên hắn ta vẫn còn non và xanh lắm. Đúng lúc đó Ngô Thừa Nờ xuất hiện. Năm đó mẹ ngươi bỏ nhà theo trai bôi do chát chấu vào mặt Ngô gia, nay ta đến để rửa nỗi nhục này. Nói xong hắn ta lấy cây tre trên tay mình truyền chân khí vào đó để nâng bổng chiếc thuyền chiến lên, ảo thật đấy. Lúc này Lý Thuần Canh vận nội công bay lên rồi hạ xuống, sức mạnh ngàn cân giáng xuống. Hắn ta không chịu nổi đành phải quay mặt bỏ đi. Từ Phượng Niên không quản thân mình nhảy xuống cứu các binh sĩ của mình. Đúng lúc đó Phục tướng Hồng Giáp xuất hiện. Cũng may có cây thương của Ninh Nga Mi không thì toang. Biết không thể làm gì được Từ Phượng Niên, Triệu Khải đành phải rời đi chờ cơ hội khác ra tay. Sau đó Từ Phượng Niên cùng hai người nữa lên thuyền của Triệu Tráng. Triệu Tráng cho áp giải một binh sĩ lên, hắn ta chính là kẻ muốn ám sát thế tử. Nói xong Triệu Tráng rút kiếm khử hắn ta ngay tại chỗ. Đây chẳng phải là giết gà dọa khỉ sao, ngươi tưởng ta là con nít à? Nói xong Từ Phượng Niên ban cho Triệu Tráng một cái tát. Sau đó Từ Phượng Niên rời đi. Triệu Tráng trong lòng cay cú nhưng lại không thể làm gì. Phía trên đảo Dương Thanh Tuyền quan sát xong trận chiến cũng thở phào nhẹ nhõm. Ông ấy khuyên Sơ Đông nên đi theo Từ Phượng Niên, kể cả làm nha hoàn cũng được, sau này rồi con sẽ hiểu. Sau đó Sơ Đông một mình ra bờ biển thổi sáo. Rất nhanh đoàn phượt thủ đã tiến vào thành Thanh Châu. Khương Nê lúc này tâm trạng có vẻ bất ổn. Thực ra thành Thanh Châu này trước đây thuộc địa phận nước Sở. Khương Nê quay trở lại đây chẳng khác nào quay về nhà, nhưng bây giờ đã là nhà của người ta rồi. Từ Phượng Niên hạ lệnh cho Lâm Thám Hoa đến Tĩnh An Vương một chuyến, còn mình cùng mọi người đi kiếm nhà trọ để nghỉ ngơi. Triệu Tráng quay về gặp Triệu Hoành báo tin bại trận. Triệu Hoành vì chỉ có một đứa con trai nên không thể trách tội hắn ta. Tuy nhiên để tránh bị kiện cáo cần phải giết sạch người nhà của tên bị hắn ta giết trên tàu. Đúng lúc đó một binh sĩ vào thông báo, Từ Phượng Niên cho người đến mời Triệu Hoành đến quán trọ để gặp mặt. Còn nữa tên truyền tin chính là Lâm Thám Hoa. Lâm Thám Hoa vừa rời đi thì Triệu Khải xuất hiện. Sau khi vào bên trong, Triệu Hoành trực tiếp vạch trần kế hoạch của hắn ta. Ngươi muốn mượn tay ta để giết Từ Phượng Niên, ngươi chính là học trò của Hàn Công Công. Còn nữa cha của ngươi chính là người đang ngồi trên ngai vàng. Ngươi muốn giết Từ Phượng Niên để thiên hạ đại loạn, nhân cơ hội đó để giành lấy ngôi vị thái tử của mình. Nếu đã như thế ngươi hãy vào nhà lao trước đi. Tuy nhiên thời điểm này vẫn chưa thể giết Từ Phượng Niên, vẫn còn phải chờ kết quả của Từ Kiêu cái đã. Nếu Từ Kiêu chớt ở kinh thành, lúc đó Từ Phượng Niên cũng sẽ không còn con đường nào để đi. Nếu Từ Kiêu không chớt mà chúng ta ra tay giết Từ Phượng Niên, há chẳng phải đối đầu trực tiếp với 360.000 kỵ binh Bắc Lương hay sao? Cùng lúc đó đoàn quân của Từ Kiêu đã đến trước cổng kinh thành. Lúc này có một chiếc xe ngựa ra nghênh đón. Lão này tên Trương Tự Lộc, là tể tướng đương triều của Ly Dương. Hai lão già vừa gặp nhau đã cà khịa đủ điều. Sau khi biết Từ Kiêu năm xưa đã tự tay trồng cái cây kia, Trương Tự Lộc liền hạ lệnh cho người chặt cây để ta giúp ngài mang nó về Bắc Lương mà trồng nhé. Từ Kiêu giận dỗi kéo người vào thành. Thông tin nhanh chóng được truyền đi 6 phương 8 hướng. Từ Kiêu khệnh khạng bước vào trong, một lát sau có một tên quan nhỏ đến để cà khịa. Hắn ta tên Lưu Thể Nhân, là một tên quan tam phẩm, thế mà dám đến cà khịa Từ Kiêu. Ngay lập tức quả báo đã đến. Từ Kiêu khoác long bào do thánh thượng ban tặng. Sau đó là một màn đánh người bất chấp. Đám quan bên ngoài thấy thế nhưng lại không dám can ngăn. Sau một hồi đánh đập, Từ Kiêu cũng đã thấm mệt. Cũng may có lão hòa thượng ra can ngăn, không thì lại có án mạng xảy ra. Sau đó Từ Kiêu cùng lão hòa thượng rời đi. Lão hòa thượng đến để thông báo hoàng thượng đang đi du lịch nên tạm thời ngài hãy về chỗ của ta để đợi. Khi nào hoàng thượng về sẽ gặp ngài sau. Rất nhanh tin tức đã được truyền đến Thanh Châu. Trương Tự Lộc ra ngoài thành khiêu khích nhưng Từ Kiêu đã không ra tay. Từ Kiêu ở kinh thành cũng không ai dám ra tay đổ sát ông ấy, vì nếu Từ Kiêu chớt ở kinh thành Bắc Lương ắt sẽ nổi loạn. Hoàng thượng của chúng ta thông minh hơn nhiều, ngài ấy muốn để ông ta chớt già, sau đó để tên Từ Phượng Niên ăn chơi kia lên nắm quyền.
lúc đó Bắc Lương không đánh cũng sẽ dần suy vong. Tuy nhiên Thanh Châu và Bắc Lương giằng co đã lâu, nếu Từ Phượng Niên an toàn rời khỏi Thanh Châu, Hoàng thượng sẽ nghi ngờ Bắc Lương và Thanh Châu bắt tay với nhau. Nhưng nếu giết Từ Phượng Niên, Bắc Lương sẽ kéo quân sang đây để san bằng Thanh Châu làm sân bóng. Nói chung là đánh cũng chớt mà không đánh cũng chớt, chuyện này phải suy nghĩ kỹ trước khi hành động. Sau đó Triệu Hoành cùng Vương Phi đến quán trọ gặp Từ Phượng Niên. Lúc này Sơ Đông cũng đã đến quán trọ gặp Từ Phượng Niên. Đúng lúc đó Thu Tư đến thông báo Triệu Hoành đang chờ dưới phòng khách. Nghe nói người Triệu Hoành sủng ái nhất chính là Vương Phi, nên Từ Phượng Niên đã nghĩ ra một kế. Từ Phượng Niên đến gặp Triệu Hoành, vừa vào trong anh ấy đã tỏ thái độ với Vương Phi, dường như anh ấy đang cố tình tỏ ra mình là một kẻ háo sắc để chọc tức Triệu Hoành. Nghe nói Triệu Hoành và Vương Phi rất siêng năng ngồi đếm hạt, nên Từ Phượng Niên có nhã ý muốn mua một chuỗi hạt để tặng cho Vương Phi. Cùng lúc đó Lý Thuần Canh cùng Khương Nê ra ngoài dạo phố, vô tình phát hiện Dương Thanh Tuyền đang vội vã đi đâu đó. Ngay lập tức thông tin được truyền đến chỗ của Triệu Hoành. Tên thị vệ vào thông báo Dương Thanh Tuyền đến phủ tìm. Nghe xong Triệu Hoành vội đứng dậy rời đi. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên nắm tay Vương Phi, chờ con tìm được vòng tay sẽ mua tặng người nhé. Từ Phượng Niên vừa ra ngoài thì gặp Khương Nê. Ta nhìn thấy Dương Thanh Tuyền đang trên đường đến Tịnh An Vương phủ. Từ Phượng Niên nghe xong vội chạy đi tìm Sơ Đông. Cha cô đến Ninh An Vương phủ rồi, cô có biết tại sao ông ấy muốn cô đi theo ta không? Là để cứu cô đấy. Trên đường về Triệu Tráng bày tỏ thắc mắc, tại sao tên Dương Thanh Tuyền đó đã bị bại lộ thân phận còn dám đến Ninh An Vương phủ chứ? Thực ra chuyện này cũng nằm trong kế hoạch của Từ Kiêu. Chuyện của Thanh Châu và Bắc Lương phải có biến thì triều đình mới không nghi ngờ. Chính vì thế Từ Kiêu muốn để Dương Thanh Tuyền ở lại Thanh Châu này. Sau khi về Ninh An Vương phủ, Dương Thanh Tuyền lúc này bày tỏ rõ quan điểm của mình. Ta sẽ ở lại, mong ngài hãy để thế tử đi. Tuy nhiên Triệu Hoành còn muốn nhiều hơn thế. Một mình ngươi không đổi được cái mạng của Từ Phượng Niên đâu, phải cả gia đình ngươi mới đủ. Nghe xong Dương Thanh Tuyền đành bất lực rời đi. Sau khi Dương Thanh Tuyền và Triệu Tráng rời đi, lúc này Triệu Hoành với nổi cơn thú tính, ông ta thẳng tay đánh đập Vương Phi của mình, sau đó đuổi bà ấy ra ngoài. Vương Phi miệng dính máu đi ra ngoài thì gặp Triệu Tráng, dường như hắn ta cũng có tình cảm với bà ấy. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên dường như cũng đã đoán ra kế hoạch của Từ Kiêu. Anh ấy cùng Sơ Đông tức tốc ra bờ hồ để quay trở về đảo. Sơ Đông huýt sáo chơi chơi, ai ngờ lại có một con ba ba khổng lồ xuất hiện. Con này mà om chuối đậu chắc cả làng ăn không hết. Lúc nhỏ Sơ Đông ra hồ chơi và gặp nó, từ đó đã qua lại với nó đến bây giờ. Sau khi về đến đảo, Sơ Đông thông báo cho mọi người nhanh chóng thu dọn hành lý để quay về Bắc Lương. Phía bên trong, hai con quỷ nhỏ lúc này cũng đã phá tung phòng của Ngự Ấu Chi. Một lát sau Dương Thanh Tuyền quay về. Ông ấy tỏ ra vô cùng hoảng hốt khi thấy người trong gia đình đang dọn đồ đi lánh nạn. Nhân lúc ông ấy không để ý, Từ Phượng Niên đã đánh ngất ông ấy. Sau đó Từ Phượng Niên quay trở lại thành Thanh Châu. Trên đường về anh ấy dừng lại và mua một chuỗi hạt. Đúng lúc đó Ngụy Gia Gia xuất hiện, Từ Phượng Niên liền nhờ Ngụy Gia Gia chuyển giúp món quà đến Ninh An Vương phủ. Tự nhiên lại đỡ được mấy chục tiền ship, rất nhanh hộp quà được chuyển đến Ninh An Vương phủ. Trong đó có một lời hẹn ngày mai gặp mặt. Đúng lúc đó Triệu Tráng vào báo tin cả nhà Dương Thanh Tuyền đã lên thuyền bỏ trốn rồi. Sau đó Triệu Hoành quay sang nói với Vương Phi, ngày mai nàng thay ta đến bãi sậy tiễn thế tử một đoạn đi. Sau đó Triệu Hoành cho gọi Triệu Khải đến. Lần trước ngươi nói có thể giết được Từ Phượng Niên, vậy thì giết đi chiều mai tại bãi sậy ngoài thành. Ở một diễn biến khác, Ngô Thừa N đang ngồi thưởng thức món lòng xào dưa. Bỗng một kẻ lạ mặt xuất hiện, hắn ta vừa gặp đã tỏ ý muốn đánh nhau, đánh xong rồi chào hỏi sau. Tưởng Ngô Thừa N thế nào, hóa ra cũng bình thường thôi. Một lát sau Triệu Khải xuất hiện thì ra người đàn ông này tên Dương Minh Dần. Ông ta xếp thứ 11 trên bảng xếp hạng các cao thủ võ lâm. Lần này Triệu Khải tụ họp mọi người lại để chuẩn bị cho kế hoạch ám sát ngày mai tại bãi sậy. Cùng lúc đó Lâm Thám Hoa cũng quay về báo tin có một cô nương tên Ha Ha đưa tin tới. Dương Minh Dần hiện cũng đang có mặt ở thành Thanh Châu, có lẽ hắn đến để giết ta. Hắn là đệ đệ của Dương Minh Dư. Năm xưa Dương Minh Dư là đệ nhất tướng quân của nước Sở. Sau 3 năm trấn giữ kinh thành cuối cùng đã bị Từ Kiêu hạ gục. Lần này ông ấy đến đây để trả thù cho anh trai của mình. Tối đến Từ Phượng Niên đến gặp Ngụy Gia Gia. Lúc này Ngụy Gia Gia đang nghiên cứu mảnh vỡ của phục tướng Hồng Giáp, may ra sẽ tìm được điểm yếu của chúng để đối phó. Sau đó Từ Phượng Niên đến gặp Lâm Thám Hoa. Lâm gia cũng đã được cứu nên Từ Phượng Niên có ý muốn trả lại tự do cho Lâm Thám Hoa. Nhưng Lâm Thám Hoa dù sao cũng là một trang nam tử Hán đầu đội trời chân đi dép tổ ong. Ta đã từng hứa sẽ dùng tính mạng để bảo vệ ngài. Dù cho ta bây giờ đã là một kẻ thất bại nhưng ta vẫn muốn giữ trọn lời hứa đó. Sau đó anh ấy đến gặp Khương Nê. Trận chiến ngày mai dù biết trước nhưng anh ấy vẫn quyết không lùi bước. Để đảm bảo an toàn, anh ấy đã sắp xếp người đưa Khương Nê rời khỏi thành trước để tránh liên lụy. Tuy nhiên Khương Nê thẳng thắn từ chối ý tốt đó. Ta không đi đâu cả, nếu ngày mai ngươi có chết thì cũng phải chết dưới tay của ta. Đúng lúc đó Lý Thuần Canh xuất hiện, có ta ở đây các người không chết nổi đâu. Sau đó Lý Thuần Canh kéo Từ Phượng Niên ra ngoài nói chuyện riêng. Trước khi đi Từ Kiêu có giao cho ông ấy một nhiệm vụ, nếu đến bước đường cùng chỉ cần Từ Phượng Niên lên tiếng, ông ấy sẽ ngay lập tức đưa anh quay trở về Bắc Lương. Từ Phượng Niên cố chấp không muốn đi theo con đường đã vạch sẵn của Từ Kiêu, nếu đi thì tất cả sẽ cùng đi. Ngày hôm sau đoàn phượt thủ lúc này đã có mặt tại bãi sậy để chuẩn bị cho trận chiến. Một lát sau quả nhiên xe ngựa của Vương Phi cũng đã đến. Đám binh lính đưa bà ấy tới, sau đó vội vã quay về. Bên trong bãi sậy đám người của Triệu Khải cũng đã mai phục sẵn ở đây. Ninh Nga Mi quay về báo tin thì phát hiện Phượng Tự Doanh thiếu mất 3 người. Đúng lúc đó xe của Vương Phi xuất hiện. Bên trong xe Lý Thuần Canh biết trước sẽ xảy ra đánh nhau nên đã gọt sẵn cho mình một thanh kiếm gỗ để phòng thân. Từ Phượng Niên xuống xe đến gặp Vương Phi, bà ấy đưa chuỗi hạt đến để trả lại.
Kèm theo đó là một lời nhắn của Triệu Hoành tiễn thế tử ngàn dặm. Xong việc Vương phi định rời đi thì bị Từ Phượng Niên kéo lại. Bên trong bãi sậy đám người của Triệu Khải cũng đã bắt đầu hành động. Bọn chúng cho 3 tên phục tướng hồng giáp ra để dụ đám người của Từ Phượng Niên vào bên trong bãi sậy. Quả nhiên người của Từ Phượng Niên đã bị mắc mưu, rất nhanh đám binh lính đã lần lượt bị hạ gục. Đúng lúc đó Dương Minh dần xuất hiện. Lý Thuần Canh đang định ra chân để giao lưu thì bị Ngô Thừa N chặn lại. Hắn ta không nói nhiều, cầm gậy múa may cứ như Tôn Ngộ Không. Ngô Thừa N cố ý kéo sự chú ý của Lý Thuần Canh ra nơi khác, để Dương Minh dần có cơ hội ra tay đổ sát Từ Phượng Niên. Sau một loạt nỏ bắn ra nhưng chưa thể chạm vào lông tay của hắn ta. Phượng Tự Doanh rút kiếm xông lên nhưng mới chỉ 1 phút 30 giây tất cả đã bị hạ gục. Ninh Nga Mi tuy là một tướng lĩnh tài ba nhưng đứng trước hắn ta cũng chẳng có chút giá trị nào. Lúc này Thanh Điểu mới rút vũ khí bí mật của mình ra. Cùng lúc đó Ngô Thừa N đang dùng hết khả năng của mình để cầm chân Lý Thuần Canh. Tuy nhiên dường như hắn ta không có tuổi, tưởng hung hăng thế nào cuối cùng hắn ta cũng phải rút kiếm. Tuy nhiên bay cao thế làm gì để lại phải ngã đau, Ngô Thừa N sợ quá đành cúp đuôi bỏ chạy. Phía bên này 3 tên hồng giáp cùng lúc xuất hiện, bọn chúng đang muốn chia nhỏ đội hình ra để tấn công. Đám binh lính liên tục dùng đao cạo dỉ xét cho hắn ta nhưng cũng chẳng ăn thua gì. Sau khi xử lý xong đám binh lính, tên thổ giáp liền chui xuống đất để ẩn nấp. Thu Tư thì đang phải vất vả đối đầu với tên mộc giáp, nhưng Ngụy Gia Gia lại chỉ đứng một bên để xem đánh nhau. Thực ra ông ấy đang đứng quan sát để tìm ra sơ hở của tên mộc giáp này. Ngay lúc đó Ngụy Gia Gia xuất chiêu chọc vào nách hắn ta, tên thổ giáp thế mà lại bị điểm huyệt. Nhân cơ hội đó Thu Tư đã vận khí từ mông lên để hạ gục hắn ta. Bên phía Lâm Thám Hoa một mình anh ấy phải đối chọi với tên hỏa giáp. Hắn ta đã mạnh lại còn biết phun lửa nữa chứ. Lâm Thám Hoa đang chơi trò vòng quanh sô cô la thì bị hắn ta kẹp vào nách. Biết không thể thoát ra được nên anh ấy đã dùng hết sức bình sinh để nhấc bổng hắn lên. Dù chỉ còn lại một chút sức lực nhưng Lâm Thám Hoa vẫn quyết tâm hạ gục hắn ta. Anh ấy dùng hết khí trong người lao lên và dùng kiếm để găm hắn ta xuống đất. Sau đó Lâm Thám Hoa điên cuồng đấm vào mặt hắn ta để xả cơn giận, cũng như để trút bỏ đi bao uất ức buồn tủi trong lòng mình. Thật không may là trong bộ giáp đó có chứa thuốc nổ nên đã tạo ra một vụ nổ kinh hoàng. Lâm Thám Hoa cũng theo đó văng ra xa nằm ngửa mặt lên trời ngắm chim. Khi Ngụy Gia Gia cùng Thu Tư chạy đến thì anh ấy cũng sắp toang rồi. Quay trở lại phía bên ngoài, Thu Tư rút thương lao lên để chiến đấu với Dương Minh Dự. Lý Thuần Canh lúc này cũng đã kịp thời quay lại, 2 đại cao thủ dùng nội công để áp chế lẫn nhau. Đúng lúc đó thổ giáp xuất hiện, Từ Phượng Niên bay lên và kéo theo hắn ta. Anh ấy tĩnh tâm nhớ lại lời chỉ dạy của Lý Thuần Canh. Sau đó là một kiếm tiên nhân quyền, ngay lập tức tên thổ giáp đã bị nổ tan giáp. Dương Minh dần bị Lý Thuần Canh áp đảo về mặt nội công. Hắn ta cây cú chém Thanh Điểu gục luôn tại chỗ. Sau đó Dương Minh dần quay sang đổ sát Từ Phượng Niên. Đúng lúc đó miệng hắn ta phun trào máu đỏ, cô gái này chính là cô nương Ha Ha đã gửi thư báo cho anh ấy trước đó. Một lát sau Ngụy Gia Gia quay lại báo tin Lâm Thám Hoa toang rồi. Nghe xong Từ Phượng Niên liền đứng dậy đi đến để chào hỏi hắn lần cuối. Trước khi chết, Lâm Thám Hoa có một thỉnh cầu, hãy cho những người còn lại trong Lâm gia một con đường sống. Đúng là chỉ vì 1 phút bốc đồng mà cả đời bốc xít, nhưng dù sao đến cuối cùng hắn đã giữ được lời hứa với Từ Phượng Niên. Sau đó hắn ta cứ thế nhắm mắt mà đi. Đúng lúc đó kim giáp xuất hiện, nó hướng mũi kiếm về phía Từ Phượng Niên. Ngay lập tức Ha Ha cô nương xuất hiện. Cô nương bí ẩn này miệng cười rất tươi nhưng lại ra tay đổ sát Từ Phượng Niên. Trong giây phút quyết định cũng may Từ Phượng Niên kịp thời né được, không thì cũng xanh cỏ. Trong lúc nghỉ giữa hiệp cả hai mới nói chuyện, ta với ngươi không thù không oán. Tuy nhiên có kẻ đã bỏ ra 1.000 lượng vàng để đổi lấy cái mạng nhỏ của ngươi. Tuy nhiên ta phải chính tay giết ngươi mới được 1.000 lượng. Nếu để người khác giết ngươi ta chỉ được 500 lượng mà thôi. Hết giờ nghỉ giải lao, hai người quay lại chiến đấu. Cũng may lúc đó Lý Thuần Canh xuất hiện kịp thời, nếu không thì lần này toang thật ông giáo ạ. Ngay sau đó Từ Phượng Niên phun huyết và ngất đi. Sau khi vào trong xe, Lý Thuần Canh liền dùng nội công trị thương cho Thanh Điểu. Lúc này Lý Thuần Canh thông báo một tin buồn. Từ Phượng Niên sắp chết rồi. Vừa dứt lời thì bên ngoài có tiếng của binh lính là quân đội của Triệu Hoành. Giơ tay lên, tất cả đã bị bao vây. Từ Phượng Niên đâu ra đây cho ta. Biết không thể trốn tránh được nên Từ Phượng Niên cố che giấu vết thương và xuất hiện. Anh ấy vui vẻ đi đến chào hỏi và mời Triệu Hoàng ra ngoài tâm sự mỏng. Trong tình thế như này, Từ Phượng Niên vẫn cố tỏ ra là mình ổn nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Từ Phượng Niên thẳng thắn bày tỏ quan điểm của mình. Thanh Châu và Bắc Lương giằng co nhau đã lâu. Chính vì thế từ lúc anh ấy quyết định thả Dương Thanh Tuyền đi, đã biết trước sẽ không thể tránh khỏi trận ám sát này. Thực ra trận chiến này là đánh để cho Kinh Thành xem. Nếu không có trận chiến này, Kinh Thành sẽ không thể yên tâm về quan hệ của Thanh Châu và Bắc Lương. Còn chuyện gạ gẫm Vương phi của Triệu Hoành, thực ra đó cũng chỉ là một vở kịch. Triệu Hoành chấp nhận để Vương phi một mình đến đây cũng là có tính toán trước. Nếu Từ Phượng Niên không chết thì Vương phi chính là món quà để tặng cho anh ấy. Lúc đó người ngoài nhìn vào sẽ thấy Từ Phượng Niên háo sắc muốn cướp Vương phi. Hết cách, Triệu Hoành đành phải thả Từ Phượng Niên đi. Nếu hôm nay con không chết ở đây thì tương lai rất có thể Thanh Châu và Bắc Lương sẽ trở thành đồng minh. Triệu Hoành nghe xong cười khỉnh. Phía bên trong Triệu Khải đang đứng quan sát tình hình thì Ha Ha cô nương xuất hiện. Triệu Khải tỏ ý muốn hợp tác để giết Từ Phượng Niên, nhưng Ha Ha cô nương thẳng thắn trả lời mau cút đi, không ta cho ngươi oảng luôn ấy. Lúc này quân đội của Triệu Hoành cũng đã rút lui. Từ Phượng Niên ôm một chiếc hộp gỗ đi ra. Đây chính là nửa thanh mộc mã ngưu của Lý Thuần Canh, năm xưa bị Dương Tiên Tri đánh gãy trên thành Võ Đế. Thực ra Triệu Hoành đã biết Lý Thuần Canh đi cùng Từ Phượng Niên từ lâu, chính vì thế mới yên tâm để cao thủ số 11 ra tay ám sát. Một vấn đề cuối cùng, nhớ đề phòng Vương phi của ta đấy. Trước đây ta phát hiện cô ta có ý tiếp cận con trai ta,
Chính vì thế ta đã cưới luôn cô ta cho khỏi loằng ngoằng. Trên đường về, Từ Phượng Niên bắt đầu có dấu hiệu chảy máu mắt. Bây giờ chỉ còn một cách duy nhất để sống sót, đó là cưỡng ép hấp thụ Đại Hoàn Đỉnh. Tuy nhiên cách này chỉ có 50% cơ hội thành công. Hơn nữa khi thi triển cũng sẽ cảm thấy vô cùng đau đớn. Trong thời điểm này thì cũng đâu còn lựa chọn nào tốt hơn nữa chứ, nếu đã như vậy thì chơi thôi. Lý Thuần Canh dùng nội công để đả thông kinh mạch cho Từ Phượng Niên. Ngay lập tức những cơn đau dữ dội ập đến, tiếng hét vang trời khiến cho những đàn chim trên trời cũng nghe thấy, nói chung là đau lắm luôn ấy. 3 canh giờ trôi qua nhưng vẫn chưa thấy có động tĩnh gì. Nếu thái tử chết thì đám hộ vệ cũng sẽ phải chôn chung. Chính vì thế Thu Tư muốn nhân cơ hội này bỏ đi trước khi quá muộn. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên hắn giọng đi ra, ngay lập tức Thu Tư quỳ xuống nhận tội. Dù sao cũng xinh đẹp nên có thể tha thứ. Sau đó Từ Phượng Niên đến suối nước nóng để tắm. Một lát sau Lý Thuần Canh xuất hiện. Lần này bị Ha Ha ám sát không những không chớt mà sau khi được đả thông kinh mạch, Đại Hoàn Đỉnh của anh ấy cũng tăng thêm được 2 cấp, đúng là trong cái rủi lại có cái nhắm. Trước khi đến thành Võ Đế, Lý Thuần Canh quyết định truyền lại tuyệt kỹ đệ nhất 2 tay áo thanh xà của mình cho Từ Phượng Niên. Một lát sau Ngụy Gia Gia đến thông báo Thế tử Thanh Châu muốn đến để cướp người. Triệu Tráng hung hăng đòi Từ Phượng Niên thả người. Đúng lúc đó Chữ Lộc Sơn xuất hiện. Chữ Lộc Sơn khóc thút thít hỏi thăm Từ Phượng Niên. Sau khi biết Thế tử Thanh Châu muốn đánh nhau, Chữ Lộc Sơn quay sang hỏi ý kiến Từ Phượng Niên, tên này hung hăng quá, xử hắn nhé. Nói xong Chữ Lộc Sơn rút đao găm thẳng vào bờ vai tên thị vệ. Ngươi có biết nói chuyện mà chỉ trỏ làm mất lịch sự không hả? Biết không thể làm gì được nên Triệu Tráng đành bất lực rời đi. Sau khi biết Từ Kiêu sắp xếp cho Chữ Lộc Sơn đến đây, Từ Phượng Niên liền đuổi hắn ta quay trở về Bắc Lương. Trước khi đi, Từ Phượng Niên giao cho Chữ Lộc Sơn một nhiệm vụ, đưa cô ấy về Quất Lâm tự chăm sóc đàng hoàng cho ta. Lúc này 2 thầy trò nhà Triệu Khải cũng có mặt ở đây. Bọn họ vẫn đang theo dõi nhất cử nhất động của đoàn Phật thủ. Bây giờ để giết được Từ Phượng Niên chỉ còn một cách. Con hãy đến Long Hổ Sơn tìm một người câu cá bên bờ suối, ông ta cũng mang dòng máu hoàng thất. Bây giờ chỉ ông ta mới có khả năng giết được Từ Phượng Niên mà thôi. Quay lại phía bên này, Chữ Lộc Sơn nói lời từ biệt với Từ Phượng Niên. Trước khi quay về Bắc Lương, đây là tro cốt của Lâm Thám Hoa, giúp ta gửi chuyển phát nhanh đến cho mẹ của hắn. Sau đó Chữ Lộc Sơn rời đi. Thanh Điểu vừa hồi phục đã muốn đánh ngựa, ngay lập tức bị Từ Phượng Niên kéo vào trong xe. Chặng tiếp theo sẽ là Giang Nam cô nương xinh đẹp này tên Từ Chi Hổ, là đại tỷ của Từ Phượng Niên. Không hiểu có chuyện gì mà bị một bà ô xin tạt nước, sau đó bà ta còn buông lời xỉ vả. Từ Chi Hổ, ngươi quyến rũ nam nhân bên ngoài cả thành đều biết, ngươi là một kẻ phóng đãng vô liêm sỉ. Lương gia có một đứa con dâu như ngươi đúng thật là gia môn bất hạnh mà. Tuy bị mắng như thế nhưng Từ Chi Hổ vẫn tỏ ra rất vui vì Từ Phượng Niên sắp đến đây thăm cô ấy rồi. Phía bên này Từ Phượng Niên cũng đã đến Dương thành Giang Nam. Sau đó 3 người cùng nhau vào một quán rượu để đánh chén. Thật trùng hợp lại nghe thấy đám người ngồi bên cạnh đang nói xấu Từ Chi Hổ. Từ Phượng Niên nhẹ nhàng đứng dậy, rút đao và cắm xuống bàn, bán cho ta ít dưa nào. Một lát sau Từ Phượng Niên đi ra để tụ họp với đoàn Phật thủ. Từ Phượng Niên đặc biệt đến dặn dò Lý Thuần Canh, tuyệt đối đừng để Lương gia phát hiện thân phận công chúa của Khương Nê. Ta phải đến Giang Tâm tìm một người họ Lưu, ta muốn biết rốt cuộc hắn và đại tỷ của ta có quan hệ gì. Sau đó Ngụy Gia Gia dẫn đoàn Phật thủ đến Lương gia xin tá túc. Ngụy Gia Gia đứng đập cửa đến gãy cả tay nhưng vẫn không có ai ra mở cửa. Nửa canh giờ sau cuối cùng cũng có người ra tiếp đón. Ông ta là quản gia nhà họ Lương. Ông ta cầm ra một cái biển treo lên và nói: hôm nay Lương gia bận không tiếp khách. Ngụy Gia Gia tỏ ý muốn gặp đại tiểu thư nhưng bị ông ta thẳng thừng từ chối. Từ Chi Hổ gian gian díu díu mập mờ bên ngoài làm bại hoại gia phong, nên người nhà của cô ta chắc cũng chả tốt đẹp gì. Ông ta vừa dứt lời liền bị Thanh Điểu đạp cho một phát. Sau đó Thanh Điểu hạ lệnh cho đám thị vệ dỡ cửa để vào. Đúng lúc đó Lương Bạch Kiệt xuất hiện. Hắn ta đang định rút kiếm để đánh nhau thì Từ Chi Hổ xuất hiện, sau đó Lương Bạch Kiệt rời đi. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên cùng Thu Tư đang leo lên nóc nhà để bắt con gà, vô tình phát hiện Lưu Lê Đình đang mang đồ ăn đến cho nương tử của mình. Hai vợ chồng đang giận hờn vu vơ thì Thu Tư xuất hiện. Thu Tư chưa kịp giới thiệu bản thân đã ghì đầu hắn ta xuống bàn. Rốt cuộc chuyện của ngươi và Từ Chi Hổ là như thế nào, nói cho ta nghe. Nếu có nửa lời gian dối cả nhà ngươi sẽ phải chết. Lưu Lê Đình vừa lấy nghiên mực và đánh ngất vợ mình. Sau đó hắn ta mới dám thú nhận mọi chuyện là ta bám lấy Từ Chi Hổ. Mỗi lần Từ Chi Hổ ra ngoài ta luôn cố tình đi theo để ve vãn nhưng không thành công. Có một lần Từ Chi Hổ lên chùa thắp hương, lúc đó ta đã đi theo để tán tỉnh. Thật trùng hợp lúc đó phu nhân xuất hiện, hết cách ta đành phải nói là Từ Chi Hổ ve vãn ta. Trong lúc tức giận phu nhân ta đã tát cô ấy một cái. Ngay sau đó Từ Chi Hổ cũng tát phu nhân ta một cái và rời đi. Sau đó hắn ta lấy ra một tập thư, tất cả đều do kinh thành gửi tới. Người ở kinh thành hạ lệnh cho hắn làm những việc này để hãm hại Từ Chi Hổ, đồng thời cũng để bôi nhọ thanh danh của Bắc Lương. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên xuất hiện, xin tự giới thiệu, ta là Từ Phượng Niên. Hắn ta vừa nghe xong đã cong mông chạy ra ngoài nhưng chạy đâu cho hết nắng hả con trai. Sau đó Từ Phượng Niên cho người trói hắn ta lại, buộc vào sau ngựa, cứ thế mà kéo đi diễu hành giữa phố. Ở một diễn biến khác, Triệu Khải lúc này đã đến Long Hồ Sơn. Trên đường đi hắn ta vô tình bắt gặp Hoàng Băng Nhi, chẳng lẽ đây lại là duyên số. Triệu Khải đang định ra tay cũng may Triệu Huy Đoàn xuất hiện. Sau một hồi ỉ ôi xin xỏ cuối cùng Triệu Huy Đoàn cũng thả hắn ta đi. Quay lại phía Lưu phủ, Lưu phu nhân tỉnh dậy không thấy chồng yêu đâu, vội vã đi tìm. Sau khi ra ngoài mới biết chồng mình vừa bị Từ Phượng Niên cho đi tàu lượn, không biết sống chết như nào. Lúc này Từ Phượng Niên cũng đã quay lại cổng thành. Đúng lúc đó Ha Ha cô nương từ bên trên lao xuống như tiên nữ hạ phàm. Một lát sau Từ Phượng Niên cũng đã kéo người về tới cổng Lương phủ. Vừa gặp lại đại tỷ của mình anh ấy liền gục xuống. Không phải xúc động quá mà đi luôn rồi đấy chứ.
Thông tin nhanh chóng được Hàn Công Công chuyển đến chỗ của Từ Kiêu. Từ Kiêu ở kinh thành rảnh rỗi nên suốt ngày lôi lão hòa thượng ra vừa đánh cờ vừa chém gió. Mặc cho Hàn Công Công bẩm báo thế nào, Từ Kiêu cũng không chút bận tâm. Quay lại phía bên này, Từ Phượng Niên sau khi được chăm sóc dưỡng thể cũng đã bình phục rất nhiều. Vẫn là trong cái rủi có cái nhắm, Từ Phượng Niên giết Lưu Lê Đình là chuyện không thể giấu giếm. Đúng ra Lương phủ sẽ không thể chứa chấp tội phạm giết người, nhưng thật trùng hợp Từ Phượng Niên lại bị ám sát, hết cách Lương phủ mới phải chấp nhận cho anh ấy ở lại đây. Vậy ra lần này bị ám sát không những xui xẻo mà lại còn may mắn hơn ấy chứ. Thực ra triều đình cũng rất quan ngại mối quan hệ thông gia giữa Bắc Lương và Lương gia, nên vụ việc lần này vừa hay khiến cho Lương gia không bị rơi vào thế khó xử. Cùng lúc đó Khương Nê cùng Ngự Ấu Chi đến phòng tìm Từ Chi Hổ để chào hỏi. Tuy nhiên khi vào bên trong lại không thấy ai. Đúng lúc đó Mụ Ô Xin xuất hiện, sợ thân phận bị bại lộ nên hai người vội vã rời đi. Phía bên này Triệu Khải cuối cùng cũng đã tìm được người câu cá. Tên Kim Giáp lôi toi xuống phá đám liền bị kết giới của ông ta hất văng ra ngoài. Triệu Khải đứng bên trên thấy ảo quá vội vã chạy xuống để hỏi thăm. Cũng may hắn ta chưa chớt vị cần thủ này tên Triệu Hoàng Sang, ông ta có biệt danh là Thánh Móm. Ông ấy đã ngồi câu ở đây 20 năm mà chưa một lần được lên cá. Thánh Móm lấy ra một miếng ngọc tỷ và ném cho Triệu Khải. Triệu Khải vừa nhìn vào nó liền bị chìm sâu vào ảo giác, sau khi tỉnh lại hắn tỏ ra vô cùng hoảng sợ. Thì ra đây là một loại công pháp do ông ấy chế tạo ra. Chỉ cần nắm được tâm ý của người đối diện, ông ấy có thể đưa họ vào bên trong ảo giác, thậm chí có thể biến người đó thành một kẻ điên loạn. Sau đó Thánh Móm lấy ra một cuốn sách đưa cho Triệu Khải. Trong cuốn sách này ghi chép lại thông tin về cái chết của vợ Từ Kiêu, trong đó còn có những hình in chìm ma quái. Nếu Từ Phượng Niên xem nó nhất định sẽ bị chìm vào trong ảo giác, nếu không thể tự thoát ra sẽ trở nên điên loạn. Đến lúc đấy sẽ không cần phải lấy đi tính mạng của hắn ta nữa. Bên phía Lương phủ, Từ Phượng Niên đang nói chuyện cùng đại tỷ thì Ngụy Gia xuất hiện. Sau đó Từ Phượng Niên cùng Ngụy Gia ra phía ngoài cổng. Lúc này Lưu phu nhân đã trở thành một góa phụ. Cô ta tìm mọi cách để trả thù cho chồng mình nhưng đều không có kết quả. Phía bên trong phủ, lão quản gia đến gặp Lương Bạch Kiệt để thông báo tình hình bên ngoài. Còn một chuyện khác nữa, có người trong phủ nhìn thấy Từ Phượng Niên dẫn theo hai cô gái. Trong bộ dạng đó rất giống người Tây Sở. Mụ O Xin này chính là Chim Lợn. Mấy năm trước bà ấy có lần đã đến Tây Sở du lịch, gặp một cô bé ôm một con mèo trắng có khuôn mặt y như cô gái đã gặp trong Lương phủ. Chẳng có nhẽ lại trùng hợp đến thế, chuyện này quả có đôi chút hoang đường. Rõ ràng Từ Kiêu biết Lương gia và Tây Sở có mối thù không đội trời chung, tại sao lại cho Từ Phượng Niên dẫn người Tây Sở đến đây chứ? Lúc Lương Bạch Kiệt đến phòng kiểm tra thì đã không thấy ai nữa rồi. Sau khi kiểm tra, lão quản gia mới biết họ vừa dọn ra ngoài sáng nay. Chẳng có nhẽ. Cũng may Từ Phượng Niên đã đoán trước được chuyện nên đã cố ý chuẩn bị cho hai người dọn ra ngoài. Năm đó đích tử của Lương gia Tòng Quân bị giết bởi kỵ binh Tây Sở, chính vì thế Lương gia luôn gìn giữ mối thù này trong lòng, và vị đích tử đó chính là chồng của đại tỷ Từ Vị Hùng. Từ Phượng Niên luôn suy nghĩ tại sao Từ Kiêu lại cho hai người cùng tham gia chuyến hành trình nguy hiểm này. Bây giờ thì anh ấy đã hiểu ra mọi chuyện. Từ Kiêu này quả thật thâm sâu khó đoán. Lương Bạch Kiệt đến gặp Lưu phu nhân, ông ấy muốn hợp tác cùng bà ta để đột sát Từ Phượng Niên. Lương Bạch Kiệt muốn bà ta dùng danh phận của mình tổ chức một buổi đàm thoại trực tiếp tại chùa Báo Quốc. Lúc này Lý Thuần Canh đang lên nóc nhà xỉa răng thì Ngụy Gia bay đến. Từ Kiêu gửi thư đến nhờ Ngụy Gia mượn chiếc thần phù của Khương Nê, còn để làm gì thì hồi sau các ông sẽ rõ. Lúc này Triệu Khải cũng đã có mặt tại Dương Thành. Hắn ta vừa vào trong thành đã bị Ha Ha cô nương chặn lại. Từ Phượng Niên là con mồi của ta, không ai được động vào hắn. Triệu Khải nghe xong rụt vòi bỏ chạy. Từ Phượng Niên đang cùng đại tỷ nói chuyện thì Thu Tư vào báo tin Lưu phu nhân tổ chức một buổi luận đàm chiến sự giữa Nga và Ukraine, địa điểm tại chùa Báo Quốc. 3 ngày sau sẽ tổ chức, khách mời toàn những danh sĩ Giang Nam. Sau đó Từ Phượng Niên đến gặp Khương Nê để thông báo ngày mai tất cả sẽ đến chùa Báo Quốc để cãi nhau, sau đó sẽ xuất phát rời khỏi Giang Nam. Ngày hôm sau Từ Chi Hổ đến gặp Từ Phượng Niên để cùng đến chùa Báo Quốc. Lúc này Lý Thuần Canh cũng có mặt ở đây. Một lát sau Lương Bạch Kiệt xuất hiện. Từ Phượng Niên chủ động hẹn ông ta đến đây để có chuyện muốn nói. Ta nghe nói Lương gia có một số kẻ luôn xỉ vào tỷ của ta mà không kiêng nể, hơn nữa còn thường xuyên cắt xén đủ thứ. Nếu Lương gia nghèo quá thì để Bắc Lương gửi tiền đến để tỷ của ta tự lo chi phí. Ngay lập tức Mụ Ô Xin liền bị đuổi việc. Sau đó Lương Bạch Kiệt ngỏ ý muốn giao lưu kiếm pháp với Lý Thuần Canh. Tuy nhiên do đấu với kiếm thần cần phải chuẩn bị đôi chút. Tiền bối chờ một chút để ta về tắm rửa thay quần áo sức nước hoa thơm phức, sau đó sẽ đến để giao lưu, như thế mới không cảm thấy bất kính với ngài. Từ Phượng Niên cùng Từ Chi Hổ cứ thế mà đi, để lại Lý Thuần Canh ở lại chờ đợi một mình. Ngay sau đó Lương Bạch Kiệt cũng vòng lối cửa sau để đi. Rất nhanh mọi người đã đến chùa Báo Quốc. Ở đây mọi người gặp được một cô bé rất ngoan ngoãn. Lúc này Lưu phu nhân và Lương Bạch Kiệt cũng đã chờ sẵn ở đây. Sau khi vào bên trong mọi người cùng nhau buôn dưa lê. Tuy nhiên cô bé lại chỉ dám xin vỏ chứ không dám ăn, vì một khi nó lấy sẽ bị đuổi khỏi chùa. Ngay Từ Phượng Niên đến nói chuyện cùng một tên thư sinh nghèo. Hắn đến đây không phải để luận đàm mà đơn giản chỉ để đọc sách chùa. Hai vị hòa thượng đi qua thấy cô bé đáng thương nên cho phép nhặt mấy đồng tiền trong cái hồ nhỏ. Tuy nhiên mấy vị cô nương thấy thế liền phá đám, bọn họ lấy mũi tên và ném về phía cô bé làm trò tiêu khiển. Từ Phượng Niên thấy thế tức mắt đành phải rút đao ra để xử lý. Lúc này tên thư sinh nghèo lên tiếng: nếu ngài giết cô ta thì cô bé này cũng sẽ không thể sống yên ổn được đâu. Hết cách Từ Phượng Niên cũng chỉ đành chém gió để quảng cáo. Sau khi hỏi thăm mới biết tên thư sinh nghèo này tên Trần Tích Lượng. Ngươi có dám cùng ta vào trong tranh luận không? Kẻ nào ngăn cản ta sẽ cho chúng ăn hành ngập mặt. Lúc này buổi luận đàm cũng đã bắt đầu. Từ Phượng Niên vừa xuất hiện liền buông lời mỉa mai:
Các ngươi đang đánh giám hả? Toàn là mấy điều vớ vẩn để Mị nói cho mà nghe. Sau đó thư sinh nghèo lên sàn để bắt đầu cuộc luận đàm. Những lời hắn nói bị đám thư sinh kia chê bai, nhưng Từ Phượng Niên lại tỏ ra vô cùng hài lòng. Các ngươi mở cái lỗ nhĩ ra mà nghe, đây mới là kiến thức này. Phía bên trên Lưu phu nhân cùng Lương Bạch Kiệt đang chuẩn bị hành động. Lương Bạch Kiệt vừa nhìn đã nhận ra Khương Nê chính là công chúa nước Sở. Ngay sau đó là một màn lộn trèo. Lưu phu nhân bị Lương Bạch Kiệt bắt lại, sau đó ông ấy áp tải bà ta xuống dưới và đổ hết tội lên đầu bà ta. Sau đó Lương Bạch Kiệt đuổi hết đám văn sĩ ra ngoài. Lúc này Lương Bạch Kiệt cũng lật bài ngửa chỉ cần thế tử để cô ta ở lại, Lương gia sẽ hết lòng phò tá người lên tiếp quản Bắc Lương. Một tỷ nữ đổi lấy một gia tộc nên chọn bên nào, ắt hẳn thế tử cũng biết nhỉ. Nhưng Từ Phượng Niên thẳng thắn từ chối, điều ta ghét nhất chính là phải lựa chọn. Vì thế đừng có đưa ra điều kiện với ta. Nói xong Từ Phượng Niên rút kiếm ra. Phía bên ngoài cổng đám thị vệ đang gác cổng thì một người đàn ông xuất hiện. Thấy bọn chúng quá rảnh rỗi nên ông ấy đã cố tình vứt ít lá để bọn chúng nhặt chơi chơi. Phía bên trong cuộc chiến cũng đã bắt đầu. Lương Bạch Kiệt dùng thuật lấy nước làm kiếm, sau đó là hàng ngàn mũi kiếm được phóng ra. Từ Phượng Niên dùng hai tay áo thanh xà để ngăn cản. Tuy nhiên chỉ mới luyện tập nên chưa phát huy được hết uy lực. Lương Bạch Kiệt hướng mũi kiếm về phía Khương Nê, đúng lúc đó một viên kẹo đá được bắn ra. Sau đó ông ấy bắn thêm một viên nữa xuống đất. Tiếp theo đó là vừa đánh vừa đọc chiêu thức kế tiếp của Lương Bạch Kiệt. Chẳng lẽ ông ta có thể nhìn thấu lòng người? Ngay từ đầu khi ông ấy ném viên đá nhỏ đã tính đến chuyện này rồi. Ông ấy chính là Tào Trường Thanh, vị tướng quân duy nhất còn sót lại của nước Tây Sở. Ông ấy đến trước mặt Khương Nê và quỳ xuống để bái kiến. Sau đó ông ấy đứng dậy để xử Từ Phượng Niên. Hắn ta dám sỉ nhục danh phận của công chúa, ép người làm tỷ nữ của hắn. Hôm nay ta sẽ lấy máu của hắn để rửa nỗi nhục này. Tào Trường Thanh vận khí tạo thành lốc xoáy đi đến trước mặt Từ Phượng Niên. Đúng lúc đó Khương Nê cùng Ngự Ấu Chi lên tiếng cầu xin nên ông ấy mới dừng tay. Người nước Sở may mắn sống sót đều đã tập trung về nước Thục. Chính vì thế Tào Trường Thanh muốn đưa Khương Nê quay về tụ họp cùng mọi người. Một lát sau Lý Thuần Canh xuất hiện, một trận chiến nổ ra là không thể tránh khỏi. Hai người vận công chuẩn bị lao vào đánh nhau thì bị Khương Nê ngăn lại. Nếu không đánh nhau nữa thì chi bằng vào trong nhà nói chuyện cho tử tế nhỉ. Lúc này tên thư sinh nghèo không sợ chết đứng ra xin Từ Phượng Niên tha mạng cho cô bé. Tuy nhiên Từ Phượng Niên đưa ra cho hắn ta một cơ hội. Nếu ngươi bằng lòng giúp sức cho Bắc Lương thì sẽ không phải chết nữa. Nói xong Từ Phượng Niên đưa cho hắn ta mấy tờ giấy ghi là tiền và nói ngươi hãy lo liệu cho cô bé ổn thỏa, khi nào xong đến Bắc Lương tìm ta. Sau khi vào bên trong, hai bên liên tục đứng ra để tranh giành Khương Nê. Tuy nhiên số phận của cô ấy thì hãy để cô ấy tự quyết định. Sau khi hỏi ý kiến đồng đội, cuối cùng Khương Nê đồng ý đi cùng Tào Trường Thanh. Từ Phượng Niên vẻ mặt bất lực, không ngờ đẹp trai người thế này mà lại đi thua một lão già. Nhưng Khương Nê có một điều kiện, ta sẽ đi cùng đến Long Hồ Sơn. Khi nào Từ Phượng Niên vượt qua ải này ta sẽ quay về Tây Sở. Tuy nhiên Từ Phượng Niên vẫn còn một thắc mắc, tại sao Tào Trường Thanh biết Khương Nê ở đây mà đến tìm? Thì ra Từ Kiêu đã âm thầm lệnh cho Ngụy gia đem thần phủ đến cho Tào Trường Thanh. Hóa ra tất cả vẫn nằm trong sự tính toán của Từ Kiêu. Ông ta muốn thả Khương Nê nhưng lại không muốn để cho người khác nhìn vào mà nghi ngờ. Nếu mọi người đã muốn xem vậy chúng ta diễn cho họ xem. Ngay sau đó là một trận chiến long trời lở đất. Lúc này Lương Bạch Kiệt mới tỉnh dậy. Khi ra ngoài thì cảnh vật đã đổ nát hoang tàn. Sau đó Từ Chi Hổ tiễn mọi người ra cổng để tiếp tục cuộc hành trình. Đoàn phượt thủ dừng chân tại một bãi đất trống để cắm trại. Từ Phượng Niên leo lên vách núi để hóng gió. Lý Thuần Canh cũng hóng hớt đi theo để bảo vệ. Tuy nhiên để tránh tai mắt của vương phủ, tối nay Khương Nê sẽ không quay trở lại. Sau đó Lý Thuần Canh tiếp tục bài giảng về hai tay áo thanh xà cho Từ Phượng Niên nghe. Để phát huy hết uy lực của hai tay áo thanh xà thì phải hiểu rõ về tâm pháp của nó. Hai tay áo thanh xà chém đứt nội tâm, chém đứt nỗi sợ trong lòng, mới phá bỏ ràng buộc đi con đường mình chọn. Lúc này Triệu Khải cũng đã theo đến đây. Hắn ta đang nghĩ cách để đưa cuốn sách này cho Từ Phượng Niên xem. Một lát sau, Ninh Nga Mi đang ngồi lau thương thì thuộc hạ vào báo cáo, nhặt được một chiếc hộp, bên trên có mảnh giấy ghi là tặng thế tử. Ngụy Gia vừa mở ra xem đã vội đóng lại, sau đó ông ấy vội vã đưa đến cho Từ Phượng Niên. Quay lại phía bên này, Lý Thuần Canh dùng chân ý của mình dẫn Từ Phượng Niên vào trong ảo giác để thị phạm. Cảnh giới cao nhất của hai tay áo thanh xà chính là một kiếm chém ở thiên môn. Ý niệm của nó chính là chém tất đếch, sợ gì cả, nói thế cho nhanh. Một lát sau, Ngụy Gia mang cuốn sổ tới, bên trong cuốn sổ này có nhắc đến Dương Tiên Tri. Đêm đó Dương Tiên Tri cũng có mặt ở kinh thành. Chẳng có lẽ Dương Tiên Tri lại có liên quan đến cái chết của mẹ anh ấy? Nhưng Dương Tiên Tri là cao thủ đệ nhất võ lâm, nếu ông ấy thực sự ra tay thì phu nhân chắc chắn đã không thể rời khỏi kinh thành. Triệu Khải đang cùng Kim Giáp leo lên núi thì bị Ha Ha cô nương chặn lại, đúng là oan gia ngõ hẹp mà. Ta nói nhiều lần thế mà ngươi không hiểu tiếng người à? Quay lại phía bên này, Từ Phượng Niên càng đọc càng bị cuốn vào những cảm xúc đó. Cái chết của mẹ anh ấy là một nỗi ám ảnh khiến cho anh ấy đến bây giờ vẫn chưa thể vượt qua. Biết được điểm yếu này nên Thánh Móm đã thao túng cảm xúc của anh ấy. Sau đó Từ Phượng Niên bị cuốn vào trong ảo giác, hình ảnh một con rồng lớn và Thánh Móm xuất hiện. Mẹ anh ấy một lần nữa hiện ra để che chở cho anh ấy. Sau vài giây ngắn ngủi, bà ấy liền tan vào ảo ảnh. Từ Phượng Niên một lần nữa gục xuống vì tuyệt vọng. Bỗng anh ấy nhớ đến lời dặn dò của Lý Thuần Canh, chém hết tất cả sợ cái đếch gì. Một kiếm chém mở thiên môn, ảo ảnh tan vỡ và anh ấy thoát ra ngoài ảo giác. Lúc tỉnh dậy thì nước mắt đã rơi và trời đã sáng. Đúng lúc đó Ha Ha cô nương xuất hiện. Tên Triệu Khải bị cô ấy đánh rơi xuống núi thế mà lại không chết. Hắn ta lóp ngóp đứng dậy sau đó rời đi. Mặt trời sắp mọc rồi, hay là chúng ta cùng ngắm mặt trời mọc sau đó giết ta sau nhé. Quả nhiên cách này có hiệu quả. Ha Ha cô nương ngắm cảnh xong thấy tâm trạng vui vẻ nên đã không ra tay nữa.
Cùng lúc đó lão hòa thượng vội vã đến báo cho Từ Kiêu một tin, hoàng thượng cho gọi ngài vào cung đó. Từ Kiêu vừa nghe xong lại nằm xuống ngủ tiếp. Hắn bắt ta ở đây chờ bao nhiêu ngày bây giờ, để hắn chờ ta một lát có sao đâu, nói cho sướng mồm vậy thôi chứ. Một lát sau Từ Kiêu vào cung gặp hoàng thượng, lúc này lão tể tướng cũng đang có mặt ở đây. Sau đó Hàn Công Công đến truyền thánh chỉ, hoàng thượng hạ chỉ cho Từ Phượng Niên kế thừa Bắc Lương, đổi lại Từ Kiêu sẽ phải từ chức thượng chủng quốc. Đây là một cuộc trao đổi sao? Dẫu sao chức vụ đó cũng chỉ là hữu danh vô thực, điều quan trọng nhất chính là Bắc Lương sau này vẫn sẽ mang họ Từ. Từ Kiêu tuy sướng ở trong lòng nhưng vẫn cố tỏ ra bình tĩnh. Tể tướng bị Từ khiêu khích tức giận rời đi. Sau đó ông ta quay về phủ gặp một lão đạo sĩ, người này tên Triệu Đăng Bình. Ông ta chính là một trong 4 đại tông sư của Long Hồ Sơn. Theo công điện khẩn mới báo về Từ Phượng Niên đang trên đường đến Long Hồ Sơn, ngay lập tức tể tướng hạ lệnh cho ông ấy quay về Long Hồ Sơn quyết đồ sát cho được Từ Phượng Niên. Phía bên này đoàn phượt thủ cũng đã nhổ neo lên đường đến Long Hồ Sơn. Bỗng trời nổi giông gió cuốn, theo đó là sự xuất hiện của Khương Nê. Hai người này gặp lại nhau trong lòng như đã mà mặt ngoài còn e. Đúng lúc đó có một đoàn người ngựa chạy qua. Từ Phượng Niên tò mò ngó ra xem thử, sau đó vội vã rụt vòi lại, thì ra người đó chính là Hiên Viên Thanh Phong, là con gái độc nhất của Hiên Viên gia. Trên núi Quy Sơn còn có một lão quái nhân đạt tới cảnh giới thiên tượng, cảnh giới cuối cùng của những kẻ tu hành. Trên một cánh đồng đầy hoa màu vàng, một môn khách đang ngủ dưới gốc cây thì bị Triệu Khải làm phiền. Hắn ta nhào ra chém một nhát, sau đó lại vào ngủ tiếp. Một lát sau đoàn người của Viên Thanh Phong xuất hiện, dường như hắn ta cố ý ngồi ở đây để đợi bọn họ. Thì ra hắn tên Viên Trình Sơn, là một môn khách của Hiên Viên gia. Hắn ta phụng lệnh của Hiên Viên gia đến để ngăn cản không cho Viên Thanh Phong quay trở về núi. Rất nhanh đám thị vệ tất cả đã bị hạ đao ván. Ngay lúc đó Thu Tư xuất hiện, Ninh Nga Mi cũng theo sau mà đến, 2 đánh 1 không chuột cũng que. Một lát sau xe ngựa của Từ Phượng Niên cũng đến. Thì ra năm đó Từ Phượng Niên cùng lão hoàng ngao du thiên hạ, vô tình gặp Viên Thanh Phong nên đã buông lời trêu ghẹo. Gì mà dáng mông dễ sinh nở, lần đó chém hụt, lần này thì sao? Tên môn khách ra tay đánh lén không thành liền bỏ chạy. Ngay lập tức Thu Tư cùng Ninh Nga Mi đuổi theo để truy sát. 3 người đuổi ra tới bờ sông, giao đấu qua loa vài chiêu cuối cùng cũng hạ được hắn. Tuy nhiên bọn họ chậm chân nên đã để Kim Giáp kéo hắn ta đi mất. Triệu Khải ra tay cứu hắn ta vì muốn cùng hợp tác làm ăn. Quay lại phía bên này, Viên Thanh Phong và Từ Phượng Niên quen biết đã lâu, nhưng bây giờ Viên Thanh Phong mới biết anh ấy là thế tử Bắc Lương, một sự trùng hợp có sắp đặt. Đoàn của Từ Phượng Niên đang đi đến Long Hồ Sơn, mà Long Hồ Sơn chỉ cách núi Quy Sơn một con sông. Chính vì thế chúng ta có thể đi cùng để bảo vệ lẫn nhau. Từ Phượng Niên tặng cô ấy một vài câu chuyện làm quà, sau đó quay vào trong xe. Thái độ này của Khương Nê có phải đang ghen không? Nghe nói Viên Thanh Phong và cha cô ấy quan hệ không tốt, đáng lẽ ra Hiên Viên gia phải nắm giữ ngôi vị trưởng môn. Tuy nhiên ông ấy thường ngày chỉ thích đọc sách, không thích học võ, nên dần dần tất cả những người trong phủ coi ông ấy như một kẻ vô dụng. Người đàn ông này chính là Hiên Viên gia, còn vị này tên Viên Kính Thành là đệ đệ của ông ấy. Hắn ta đến để trách cứ ông ấy về việc đứng ra ngăn cản Viên Thanh Phong quay về núi. Viên Thanh Phong là nữ tử được lão tổ tông chọn để truyền thừa lại kiếm học, sao huynh lại cố chấp ngu muội như vậy chứ? Quay lại phía bên này, đoàn phượt thủ dừng lại tại ven sông để nghỉ ngơi. Lúc này Viên Thanh Phong mắc tè nên vào rừng đi vệ sinh. Thực ra cô ta vào đó để gặp Viên Trình Sơn. Cha cô bảo ta đến để ngăn cản không cho cô quay trở về núi, nhưng hắn ta lại không nói lý do là gì. Phía bên này Viên Kính Thành đến áp tải Hiên Viên gia xuống núi để đón con gái mình. Thật trùng hợp, 2 thầy trò Triệu Huy Đoàn cũng đang câu cá ở đây. Hiên Viên gia vừa nhìn đã biết cậu nhóc này có căn cốt tốt. Một lát sau đoàn phượt thủ cũng đến. Viên Thanh Phùng tự biệt, sau đó phi ngựa lên thuyền. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên cũng nhìn thấy bóng lưng của em trai mình. Anh ấy gọi lớn, sau đó bay xuống để đoàn tụ với đệ đệ của mình. Đến lúc này Hiên Viên gia mới biết người đi cùng con gái mình chính là thế tử Bắc Lương. Người đàn ông này chính là hai thúc của Viên Thanh Phong, nhà có 3 anh em mà chả ai giống nhau. Đoàn người của Từ Phượng Niên đi đến Tiêu gia quán của Triệu Huy Đoàn. Nơi này là chân núi nhưng vẫn thuộc địa phận của Long Hồ Sơn. Sau khi biết Khương Nê chính là công chúa Bắc Lương, Triệu Huy Đoàn liền tỏ ra vô cùng hoảng hốt, như này có phải đang làm khó ta không? Phía bên kia sông Viên Thanh Phong vừa về đã chạy đến gặp mẹ mình. Hiên Viên gia cũng theo đến đây. Viên đại bàng vốn không muốn truyền thụ võ công cho con, thực ra ông ta đang muốn hấp diêm con thì đúng hơn. Thì ra Viên đại bàng trước đây là môn khách của Quy Sơn, sau đó ở rể tại đó để tu luyện. Sau khi đạt tới cảnh giới thiên tượng liền được phong làm lão tổ tông của Hiên Viên gia. Nhưng lão ta lại là độc tôn chưa có con, nên hắn muốn dùng con để truyền lại huyết mạch của mình. Hiên Viên gia cũng đã dặn dò Viên Đình Sơn nói chuyện này cho Viên Thanh Phong biết, nhưng vì một lý do nào đó hắn đã giấu và không cho cô biết. Nghe xong Viên Thanh Phong liền chạy xuống núi nhưng bị nhị thúc ngăn cản. Viên Thanh Phong bất lực quay lại gặp mẹ mình. Đến lúc này cô ấy mới biết cha cô cố ngăn cản không cho cô về núi là vì để bảo vệ cô. Hiên Viên gia vì không chấp nhận nhìn thấy con gái mình bị rơi vào tay kẻ ác, chính vì thế ông ấy đã bay đến Long Hồ Sơn. Phía bên này mọi người đang nói chuyện vui vẻ thì Hiên Viên gia xuất hiện. Thực ra võ công của ông ấy rất cao nhưng lại tỏ ra mình là một kẻ phế vật. Ông ấy cố tình khiêu khích để thăm dò thực lực của Từ Phượng Niên, không phải là đang kén rể đấy chứ. Giao lưu như thế đủ rồi, bây giờ đi vào chuyện chính nào. Viên đại bàng muốn hấp diêm con gái của ta, hắn ta bây giờ đã đạt tới cảnh giới thiên tượng. Chính vì thế hắn đang muốn thay máu cho Hiên gia. Chính vì điều này Hiên Viên gia muốn ra tay để giết Viên đại bàng. Bao nhiêu năm nay ông ấy tỏ ra ngu đần để chờ đến giây phút này. Kẻ nào dám làm hại con gái ta đều sẽ phải chết, tuy nhiên trận đấu này e là lành ít dữ nhiều. Chính vì thế ông ấy đến đây để đưa ra một lời đề nghị.
Sau khi ta chết nếu thế tử đứng ra bảo vệ cho vợ con ta thì sau này Hiên gia sẽ hết lòng phó tá cho Bắc Lương. 1 canh giờ sau ta sẽ quyết đấu, mời thế tử lên đó để mở mang tầm mắt. Nói xong ông ấy rời đi. Quay lại phía bên này, hai mẹ con đang nói chuyện thì Viên Kính Thành xuất hiện. Hắn ta công khai sàm sỡ vợ của Hiên Viên gia. Viên Thanh Phong đứng ra ngăn cản liền bị hắn ta ném sang một bên. Đúng lúc đó Hiên Viên gia xuất hiện. Thằng em này đúng là quá bố láo rồi. Nếu bây giờ ngươi rời khỏi đây ta có thể tha mạng cho ngươi. Nhưng trong mắt mọi người từ lâu Hiên Viên gia giống như một kẻ phế vật. Chính vì thế những lời nói của ông ấy dường như không có giá trị ở đây. Vừa hay có một cơn mưa, hôm nay ta sẽ rửa sạch nỗi ô nhục trong Hiên gia này, lập lại trật tự, đưa Hiên gia trở về chính đạo. Viên Kính Thành hung hăng định ra tay liền bị ông ấy gõ cho một cái vào trán. Sau vài bước loạng choạng hắn ta ngã xuống và lên đường. Chứng kiến cảnh này hai mẹ con tỏ ra vô cùng bất ngờ. Sau đó ông ấy vào trong nhà lấy một vò rượu ra để uống. Đúng lúc đó có một tên thị vệ vào báo tin Từ Phượng Niên đã đến chân núi rồi. Nghe xong Hiên Viên gia liền bảo Viên Thanh Phong xuống núi tìm cách đưa Từ Phượng Niên lên. Sau đó ông ấy từ biệt vợ con để lên núi quyết đấu với Viên Đại Bàng. Bên dưới chân núi đội của Từ Phượng Niên đang định lên núi thì bị Nhị Thúc chặn lại. Một cuộc khẩu chiến xảy ra giữa hai bên, tiếp sau đó là một cuộc hỗn chiến vô cùng cay cú. Đang hay lại đứt dây đàn, Viên Thanh Phong chạy đến bảo mọi người dừng tay, thế mà lại dừng thật này. Sau đó hai thúc đứng trơ mắt ếch nhìn đội của Phạm Nhàn cứ thế mà lên núi. Cùng lúc đó Hiên Viên gia lên chóp khiêu chiến với Viên Đại Bàng. Hiên Viên gia mượn thời tiết tạo ra một cơn lốc sét tiến lên nhưng đã bị Viên Đại Bàng dễ dàng hạ gục. Quyết không chịu thua, lần này ông ấy dồn sức tạo ra 3 cột sét, nhưng bao nhiêu đây cũng chỉ như mũi đốt inox mà thôi. Hiên Viên gia quay lại thì thấy rất nhiều khán giả đang xem trận đấu này. Dù có chết cũng phải cho con gái ta lở mày lở mặt. Ngươi từng nghe tới hoa quỳnh chưa mới nở đã tàn rực rỡ trong khoảnh khắc. Ông ấy đánh đổi tính mạng của mình để bước vào cảnh giới lục địa thần tiên. Viên Đại Bàng dùng điệu nhảy audition để né nhưng chạy đâu cho thoát hả ông già. Một cột sét siêu to khổng lồ giáng xuống trực tiếp biến ông ta trở thành tro bụi. Hiên Viên gia cũng theo gió mà bay đi mất hình mất bóng. Nhị Thúc nhân cơ hội này muốn giành lấy ngôi vị trưởng môn thì bị Từ Phượng Niên ngăn lại. Sau đó hai bên cứ thế đứng nhìn nhau. Đến cuối cùng Nhị Thúc to mồm nhất lại bị chớt một cách lãng xẹt. Sau đó tên thị vệ lấy ra 2 cái túi gấm đưa cho mỗi người một cái. Hiên Viên phu nhân cũng có một cái. Sau khi về Hiên Viên phủ, Viên Thanh Phong mở túi gấm của mình ra. Ông ấy đã chuẩn bị sẵn di ngôn cho con gái của mình. Sau khi đọc xong cuối cùng nước mắt cô ấy đã rơi. Đến túi gấm của Từ Phượng Niên, Hiên Viên gia nguyện giao hết vật báu trong Hiên Viên phủ cho Từ Phượng Niên để tạ ơn. Tuy nhiên Từ Phượng Niên không cần những thứ đó. Anh ấy chạy ra ngoài kéo Khương Nê vào bên trong và nói: cô ấy là công chúa Tây Sở, giúp ta đưa cô ấy về nước an toàn. Việc thứ hai cũng là dùng thuyền để đón người, nhưng để đón ai và đón ở đâu thì tập cuối ta mới nói nhé. Sau khi hợp đồng xong mọi người chào từ biệt nhau trước khi xuống núi. Đúng lúc đó một tên gia đình đưa vào một cuốn sách, đây là tâm huyết cả đời của Hiên Viên gia. Ông ấy muốn đem nó tặng lại cho Từ Phượng Niên, nhưng Từ Phượng Niên thẳng thắn từ chối món quà này. Thầy Huấn nói rồi, chỉ có làm thì mới có ăn, không làm mà đòi có ăn chỉ có ăn năn mà thôi. Sau khi Từ Phượng Niên rời đi, tên gia đình lại đưa vào cho Viên Thanh Phong một túi gấm. Nếu Từ Phượng Niên không lấy tâm đắc võ học chứng tỏ hắn ta là người tốt, nếu được thì quất luôn đi con gái ạ. Sau đó Viên Thanh Phong đến tìm mẹ mình, trong túi gấm của bà ấy lại không có một chữ nào. Đúng là có không giữ mất, còn tìm lúc sống thì chẳng thương chẳng tiếc đi. Thiên Viên phu nhân đem hết đồ trong nhà ra đốt. Sau đó bà ấy một mình đi lên núi cao thế này nhảy xuống chắc không sao đâu nhỉ. Nói xong bà ấy gieo mình xuống vực. Đội của Từ Phượng Niên quay về thì nhận được một lời nhắn: Long Hổ có biến, thái tử biến mau. Đúng lúc đó có một tên đạo sĩ đến truyền lệnh. Long Hổ Sơn trân trọng kính mời thái tử lên núi đánh nhau. Bên phía Long Hổ Sơn, Triệu Huy Đoàn vừa vào đến cửa đã nhìn thấy một bức tranh độc nhất vô nhị. Nó được treo ở đây để bán đấu giá. Triệu Huy Đoàn vừa leo lên đến nơi thì Triệu Đăng Bình xuất hiện. Triệu Đăng Bình vội vã từ kinh thành quay trở về đây để lên kế hoạch đột sát Từ Phượng Niên. Tuy nhiên để không chọc giận Bắc Lương, chỉ cần phế bỏ đi Đại Hoàn Đình của hắn cũng được. Triệu Huy Đoàn tuy trong lòng không muốn nhưng bị rơi vào tình thế ép buộc nên cũng không còn cách nào khác. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên cùng Lý Thuần Canh đang trên đường lên Long Hồ Sơn. Phía bên trong mọi thứ đã được chuẩn bị sẵn sàng, chỉ chờ khách đến. Một lát sau hai ông cháu cuối cùng cũng đến nơi. Lý Thuần Canh có vẻ bồi hồi xúc động khi quay lại nơi này. Năm xưa ông ấy đã chính tay đâm chết bồ của mình, sau đó lại bê nàng ấy lên Long Hồ Sơn để cứu chữa. Tuy nhiên dọc đường đi mất máu quá nhiều mà chết. Một câu nói của nàng ấy trước khi chết: trời không sinh Lý Thuần Canh chắc là nhàm chán lắm nhỉ. Chính câu nói này đã làm kiếm tâm của ông ấy trở nên rối loạn. Sau đó ông ấy xuống núi đấm nhau bị chém đứt một cánh tay. Hoàn cảnh của ông ấy không khác nào Khương Nê và Từ Phượng Niên bây giờ. Thời điểm ấy cả hai đều nằm trong top server và đều rất nổi danh. Tuy nhiên duyên phận ngang trái khiến cho bà ấy tự đâm bụng vào kiếm của ta. Hy vọng ngươi và Khương Nê sau này sẽ không giống như ta. Từ Phượng Niên nói lời động viên với Lý Thuần Canh: cùng ta vào trong nào. Đánh xong trận này ta cho ông đi xõa một chuyến. Hai ông cháu vừa vào bên trong thì đã bị Triệu Đăng Bình khiêu khích: chỉ cần hủy Đại Hoàn Đình của ngươi ta sẽ tha mạng cho ngươi. Nói năng hàm hồ, có ta ở đây mà các ngươi còn dám múa à? Nói xong Lý Thuần Canh nhấn bật nút định vị. Rất nhanh tất cả kiếm từ khắp nơi tụ họp về trên đầu của ông ấy. Đây chính là cảnh giới lục địa thần kiếm. Những thanh kiếm đã được cài đặt hành trình, chỉ cần chờ có lệnh là tấn công. Lúc này trưởng môn Long Hổ Sơn đang bế công luyện quan trong nhà mới lên tiếng: Lý kiếm thần, anh em đùa chút thôi mà sao ngài nóng quá vậy? Bọn này láo thật, dám trêu đùa cả một kiếm thần như ta sao? Lý Thuần Canh giận dỗi bỏ đi. Sau đó là một màn mưa kiếm như này thì tha hồ mà nhặt kiếm bán sắt vụn nhé.
Thì ra Triệu Đăng Bình cũng là đang diễn kịch cho thiên hạ xem mà thôi chứ ngu gì mà đối đầu với Bắc Lương. Từ Kiêu mà nổi giận thì Long Hổ Sơn chúng ta chỉ có nước đi ăn mày mà thôi. Sau đó Triệu Đăng Bình đi đến gặp một cậu nhóc. Người này tên Triệu Nguyên Tố là tổ sư của Long Hổ Sơn. Công pháp của ông ta huyền diệu, càng luyện càng trẻ ra. Cùng lúc đó Triệu Khải đang cùng tên môn khách lang thang trong rừng đi dạo. Sau đó Triệu Khải lấy ra một cuốn sách và đưa cho hắn ta. Đây chính là tuyệt học kiếm pháp của Hiên Viên Phủ. Biết Viên Đình Sơn luôn ao ước có nó nên Triệu Khải đã mạo hiểm trộm đem về để trao đổi. Điều kiện là cùng hợp tác để giết Từ Phượng Niên, địa điểm là cung Thượng Ẩm. Đúng lúc đó Thu Tư xuất hiện, hắn ta muốn dùng bí kíp võ để ra điều kiện với Thu Tư. Cô không cần trực tiếp ra tay, chỉ cần cho ta một cuộc hẹn với Lý Thuần Canh. Ngày hôm sau hai huynh đệ ôm chặt nhau từ biệt trước khi rời đi. Sau đó Từ Phượng Niên chạy lên thuyền lấy một con hổ quỳ tặng cho Hoàng Băng Nhi. Phía bên trên Triệu Đăng Bình và Triệu Nguyên Tố vẫn quan sát đoàn phượt thủ bên dưới. Triệu Đăng Bình vẫn nung náu ý định giết Từ Phượng Niên. Chính vì thế đã đặc biệt nhờ Triệu Nguyên Tố ra tay. Bởi giao diện của Triệu Nguyên Tố bây giờ sẽ không ai có thể nhận ra ông ấy được. Tuy nhiên cũng phải nghĩ cách lên thuyền để hắn ta không nghi ngờ. Con thuyền đang băng băng tiến về Giang Nam, bỗng phía trước có một con thuyền, là thuyền của Viên Thanh Phong. Khương Nê từ bên trong đi ra để chào từ biệt. Crat Lỡ nhìn một ánh mắt mang men say cả đời, Lỡ nhận một nụ cười nhớ thương theo muôn kiếp. Viên Thanh Phong đến giao thuyền sau đó rời đi. Dù sao con thuyền này có in logo nhà họ Viên nên trên đường đi sẽ không ai để ý đến. Giờ chia tay nhau đã đến, còi tàu thét vang bên bờ sông, tiệc rồi cũng tan người rồi cũng chia ly. Khương Nê bước lên cây cầu để sang bên ấy về với lão Tào Trường Thanh. Từ Phượng Niên không cam tâm chạy vào trong nhà lấy hộp kiếm ra. Sau đó anh ấy ôm nó sang tặng cho Khương Nê làm vật đính ước. Mẹ ta có dặn tặng nó cho con dâu tương lai, một đông này ta ứng trước cho cô. Sau này gặp lại đọc sách cho ta nghe nhé. Hai người cứ mãi nhìn nhau mà không dám hôn một cái. Tào Trường Thanh đợi lâu quá nên ra ngoài phá đám, không hôn thì dẹp đi. Hy vọng sau này sẽ không phải hôn nhau trên chiến trường. Chàng vô tình vẽ hoa vẽ lá, ta vô tình tưởng đó là mùa xuân. Lúc này Lý Thuần Canh lấy cây thần phù trên đầu của mình xuống cho Từ Phượng Niên. Khương Nê nhờ ta đem nó tặng cho người đấy. Chặng đường tiếp theo của đoàn phượt thủ sẽ là cung Thượng Âm. Con thuyền đang trôi trên sông, bỗng Thu Tư phát hiện có một cậu bé. Trên bảng đó có viết Từ Kiêu chính là cha đẻ của ta. Quả nhiên ông ta được đón lên thuyền, ông ta giở trò khóc lóc ỉ ôi xin xỏ. Thu Tư tiến lên đấm vào mũi hắn ta, quả nhiên chảy máu là người chứ không phải ma. Từ Phượng Niên mủi lòng nên đã cho ông ta ở lại. Tuy nhiên vẫn phải đề phòng cảnh giác. Sau đó lão già háo sắc kiếm cớ để gần gũi các hộ vệ xinh đẹp của Từ Phượng Niên. Từ Phượng Niên và Lý Thuần Canh đều có một suy nghĩ giống nhau, kẻ này chắc chắn có vấn đề. Không tự nhiên biết chúng ta đi qua đây mà chờ sẵn như thế. Rất nhanh con thuyền của đoàn phượt thủ đã cập bến cung Thượng Âm. Từ Phượng Niên cùng Lý Thuần Canh lên thuyền để chào hỏi. Từ Vị Hùng hổ báo rút kiếm ra để chào hỏi nhưng bị Lý Thuần Canh trực tiếp đưa lại trong bao. Từ Phượng Niên đưa thần phù cho Lý Thuần Canh, sau đó cùng Từ Vị Hùng rời đi. Lý Thuần Canh nhận lấy thần phù, sau đó cài đặt định vị để đi theo bảo vệ cho Từ Phượng Niên. Trên đường đi hai chị em gặp mặt Triệu Khải. Hắn ta công khai ra mặt để chào hỏi nhưng đã bị Từ Vị Hùng rút kiếm đuổi đi. Triệu Khải quay lại lệnh cho Viên Đình Sơn bám sát Từ Phượng Niên để theo dõi, còn hắn ta sẽ đi gặp Lý Thuần Canh. Phía bên này Thu Tư đến gặp Lý Thuần Canh để hỏi chuyện, có người hẹn gặp ngài trên phố đấy. Nghe xong Lý Thuần Canh đứng dậy rời đi, quả nhiên Triệu Khải đã đợi sẵn ở đây. Sau đó hắn ta dẫn Lý Thuần Canh đến một nơi vắng vẻ để chào hỏi. Hắn ta thẳng thắn bày tỏ ý định của mình. Sau khi đến thành Vũ Đế, ngài có thể cho ta một cơ hội để giết Từ Phượng Niên không? Nếu có thể ta sẽ đồng ý tất cả những yêu cầu của ngài. Sau đó hắn ta lấy ra một phong thư và nói đây là danh sách các môn đồ của người yêu ngài năm xưa. Ta có thể đem nó tặng cho ngài, chỉ xin ngài cho ta một cơ hội để ra tay. Lý Thuần Canh không nói gì, chỉ nhận lấy phong thư sau đó rời đi. Cùng lúc đó Từ Phượng Niên đến phòng của Từ Vị Hùng để tâm sự. Từ Vị Hùng muốn khuyên Từ Phượng Niên quay về Bắc Lương, còn hộp kiếm trên thành Võ Đế để ta thay đệ đi lấy nó. Nghe nói Đặng Thái A cũng đang trên đường đến thành Võ Đế. Nếu như Lý Thuần Canh giao chiến rất có thể sẽ mở ra thiên môn, lúc đó có thể phi thăng lên tiên giới. Trong lúc tình hình hỗn loạn rất có thể đệ sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng Từ Phượng Niên từ nhỏ đã rất bảo thủ. Hơn nữa anh ấy đặc biệt tin tưởng vào Lý Thuần Canh, có ông ấy đi cùng thì sợ gì chứ. Sau vài giờ đồng hồ tâm sự ngắn ngủi, Từ Vị Hùng tiễn đệ đệ của mình ra thuyền để rời đi. Đúng lúc đó lão Triệu Nguyên Tố háo sắc từ dưới thuyền lao lên nhận người thân. Lão ta đang định giơ tay ôm thì bị Từ Vị Hùng đạp bay xuống nước. Sau đó Từ Phượng Niên đem con hổ quỳ còn lại tặng cho Từ Vị Hùng. Lão Triệu Nguyên Tố uống no nước sau đó được vớt lên. Viên Đình Sơn đến gặp Triệu Khải để thông báo tình hình. Hai chị em họ chỉ đơn thuần tâm sự thôi, không có chuyện gì quan trọng cả. Lý Thuần Canh cũng đã hứa với ta sẽ không ra tay để ta có cơ hội giết Từ Phượng Niên. Chờ đến lúc Lý Thuần Canh cùng Dương Tiên Tri giao đấu, lúc đó chúng ta sẽ ra tay. Trên đường đến thành Võ Đế, Lý Thuần Canh đã nói cho Từ Phượng Niên biết chuyện. Triệu Khải muốn mua chuộc ông ấy để giết anh. Tuy nhiên Từ Phượng Niên có điều thắc mắc, rốt cuộc Từ Kiêu đã làm gì cho ông ấy mà khiến ông ấy lại chịu đi theo để bảo vệ anh. Thực ra rất nhiều năm về trước, khi Lý Thuần Canh không có nơi nào để đi, Từ Kiêu đã tạo gia đình Thính Triều để cho ông ấy có thể rời xa giang hồ. Thực ra kế hoạch ám sát của Triệu Khải Từ Phượng Niên đã biết từ lâu rồi. Chuyện hắn ta mua chuộc Thu Tư anh ấy cũng đã biết từ trước đó. Sau khi đến thành Võ Đế, ta muốn đánh một trận nữa với Dương Tiên Tri. Nếu lỡ xảy ra chuyện gì, ngươi giúp ta truyền lại hai tay áo thanh xà và một kiếm mở thiên môn nhé. Tưởng gì chứ, chuyện đó thì quá đơn giản. Phía bên này Viên Thanh Phong đang định bắt cá nấu riêu thì tên gia đình vào bẩm báo có bồ câu đưa thư của Từ Phượng Niên tới. Ngay lập tức Viên Thanh Phong hạ lệnh cho chuẩn bị thuyền, đến lúc phải trả ơn rồi.
Sau khi vượt qua ngàn vạn gian khó, cuối cùng đoàn Phật thủ cũng đến được thành Võ Đế. Bên trên bức tường thành này là toàn bộ kiếm của các cao thủ thua trận để lại, trên đó cũng có cả hộp kiếm của lão hoàng nữa. Từ Phượng Niên quyết định sẽ không vào theo đường cửa chính, đi vòng theo bên trái vào theo hướng cửa tây. Lão hoàng vào thành từ cửa đó. Bên phía cửa tây thành Võ Đế cũng có rất nhiều kiếm này mà gom bán đồng nát cũng khối tiền ấy nhỉ. Từ Phượng Niên cùng mọi người đi vào trong thành, bỗng hình bóng của lão hoàng hiện ra. Ông ấy vừa đi vừa quay lại nhìn anh và mỉm cười. Theo bước chân của lão hoàng, Từ Phượng Niên đến trước một quán rượu. Đây chính là nơi lão hoàng đã uống bát rượu cuối cùng trước khi giao chiến với Dương Tiên Tri. Phía ngoài cổng thành, đám người của Triệu Khải lúc này cũng đã tới nơi. Sau đó bọn họ cùng nhau vào theo hướng cửa bắc. Lúc này Đặng Thái A cũng đã đến đây, nhưng ông ấy chỉ đứng ở cổng mà không vào trong thành. Triệu Khải chào hỏi qua loa, sau đó tiến vào bên trong. Quay lại phía bên này, Từ Phượng Niên vào quán hỏi thăm về lão hoàng, nhưng lão chủ quán không nhớ gì hết. Sau khi đưa ra 3 cục bạc, bỗng nhiên lão chủ quán lại nhớ ra hết mọi chuyện. Từ Phượng Niên cứ thế mà làm theo giống y như lão hoàng lúc trước. Bao nhiêu năm qua, lão hoàng chính là người bạn duy nhất của anh ấy. Từng giây từng phút trải qua cùng ông ấy luôn rất vui vẻ. Lúc này mọi người đứng ngoài chờ lâu quá nên cũng hơi mỏi chân. Thấy thế, Lý Thuần Canh đi vào bên trong để khuyên giải. Lý Thuần Canh nhấc bát rượu lên uống một hơi hết, sau đó quay sang chửi một trận cho Từ Phượng Niên sáng mắt ra. Từ Phượng Niên bị khiêu khích cầm bát rượu ra ngoài đập vỡ, sau đó chửi một trận cho đã đời, chửi cho quên đi nỗi sợ hãi. Quả nhiên Dương Tiên Tri xuất hiện, chính là ông này, cao thủ đệ nhất võ lâm. Ngay sau đó Lý Thuần Canh giơ tay gọi kiếm, tất cả những thanh kiếm nằm trong phạm vi bán kính 10 km đều tụ hợp về đây. Cảnh tượng này cũng thật là ngầu quá đi mà. Tuy nhiên để thêm kích thích, Dương Tiên Tri rủ Lý Thuần Canh ra biển đánh nhau cho mát. Đây được đánh giá là trận chiến mạnh nhất đương thời. Lý Thuần Canh lần này không dùng định vị nhưng lại điều khiển những thanh kiếm tấn công một cách vô cùng chính xác. Dương Tiên chỉ bình tĩnh dâng nước biển lên để ngăn cản những cơn mưa kiếm. Những thanh kiếm nhỏ bé lao tới liền bị những cột nước siêu to khổng lồ chặn lại, dường như vẫn chưa chạm được vào lông chân của Dương Tiên Tri. Phía trong thành mọi người thấy có đánh nhau liền lũ lượt kéo ra ngoài để xem. Lúc này đội của Từ Phượng Niên cũng bắt đầu hành động. Mọi người cùng nhau đi đến chân thành để chuẩn bị vượt thành chiến. Ải đầu tiên sẽ là 6 môn khách canh giữ chân thành này. Từ Phượng Niên túm cổ Triệu Nguyên Tố ném vào bên trong. Quả nhiên Triệu Nguyên Tố lúc này mới lộ diện, võ công của ông ta rất cao. Đám người của Triệu Khải đứng bên trong quan sát tỏ ra vô cùng bất ngờ. Thằng nhóc hộ vệ này võ công khá cao, chúng ta giết nó trước, sau đó xử tên Từ Phượng Niên kia sau cũng được. Triệu Nguyên Tố thân thủ phi phàm, nhẹ nhàng lướt trên phím đàn. Ngụy Gia cùng Thu Tư chịu trách nhiệm canh giữ chân thành, còn Từ Phượng Niên cùng 2 người khác ung dung bước lên như chỗ không người. Triệu Khải lúc này cũng bật tôm nhảy lên trên ải thứ 2 sẽ là 6 môn khách cấp 2. Bọn chúng vẻ mặt hầm hố bặm trợn, di vật của lão hoàng cũng đang ở đây. Một cuộc chiến không cân sức xảy ra, chưa đánh đã biết Thanh Điểu và Ninh Nga Mi kiểu gì cũng thua. Đúng lúc đó ở ngoài cổng thành, Đặng Thái A lấy ra một chiếc hộp nhỏ, kiếm mini hành trình xuất chiêu, mỗi tên được găm một cây vào trán, trực tiếp đăng xuất khỏi hiện trường. Đám môn khách bên dưới nhìn thấy Đặng Thái A ra tay cũng sợ quá mà bỏ đi, thực ra ông ấy đến đây để báo ơn. Từ Phượng Niên và ông ấy là họ hàng xa. Năm xưa Đặng Thái A đến kiếm mộ Ngô gia học võ, chính mẹ của anh đã cưu mang và truyền thụ võ học cho ông ấy. Ơn này quá lớn, sao có thể không trả được ơn mẹ trả cho con. Đặng Thái A mang 12 thanh phi kiếm tuyệt học của mình đem tặng cho Từ Phượng Niên. Coi như đã trả hết ân tình cho ngươi, từ nay chúng ta không còn nợ nần gì nhau nữa. Từ Phượng Niên chậm rãi tiến lên lấy hộp kiếm của lão hoàng. Những ký ức ấy lại ùa về trong tiềm thức. Ống kính máy quay được chuyển ra phía ngoài biển. Trận chiến của hai lão đệ nhất và đệ hai thiên hạ vẫn đang rất căng và thẳng. Lúc này Dương Tiên Tri vận ngoại công làm gãy vụn những thanh kiếm của Lý Thuần Canh, như này thì toang thật rồi. Tuy nhiên Lý Thuần Canh vẫn không chịu thua. Ông ấy mượn tất cả những thứ xung quanh có thể mượn, sau đó tập hợp chúng lại để tạo thành một thanh kiếm siêu to khổng lồ. Tên của nó là một kiếm mở thiên môn. Ngay lập tức thiên môn dần được mở ra. Cùng lúc đó bên phái võ đang Hồng Tế Tượng đột nhiên nhìn về phía chân trời, sau đó ngồi gục xuống. Thân phận của Hồng Tế Tượng vẫn còn là một ẩn số. Quay lại phía bên này, Triệu Nguyên Tố phát hiện thiên môn sắp mở ra. Ông ta khống chế tất cả mọi người dưới chân thành, sau đó ông ấy một mình đi lên trên. Đặng Thái A vừa nhìn đã nhận ra ông ta chính là Triệu lão tổ của Long Hồ Sơn. Vốn dĩ ông ta đến đây để giết Từ Phượng Niên, tuy nhiên bên dưới còn có Đặng Thái A ở đó nên ông ta không dám mạo hiểm ra tay, nhưng vẫn sẽ phải giết một người. Nói xong ông ấy quay sang Triệu Khải, ta không giết Từ Phượng Niên nữa, giết ngươi cũng như nhau thôi. Đúng lúc đó Từ Phượng Niên ra tay để cứu Triệu Khải, nhân cơ hội đó Triệu Khải cúp đuôi bỏ chạy thoát thân. Thực ra mục đích chính của Triệu Nguyên Tố đến đây vì mở thiên môn. Khi võ học đạt đến cảnh giới nhất định, cùng lúc thiên môn được mở ra, lúc đó có thể phi thăng trở thành tiên nhân. Lúc này trận chiến của Lý Thuần Canh và Dương Tiên Tri cũng đã chuẩn bị có kết quả. Đột nhiên hai lão già này dừng lại đi ăn cơm, cái đã ta đói rồi. Cùng lúc đó cổng thiên môn cũng dần đóng lại. Triệu Nguyên Tố đã chờ thời cơ này hơn 100 năm rồi, ông ta không cam tâm để thiên môn đóng lại. Tuy nhiên đã bị Đặng Thái A đứng ra ngăn cản. Lần này ta đến đây đúng là vì thiên môn, nhưng không phải chờ nó mở ra mà là để đóng nó lại. Ông ấy không muốn tiên nhân và nhân gian qua lại với nhau. Việc của nhân gian phải do con người quyết định, thế gian này không cần tiên nhân. Đặng Thái A dùng cành đào khua khua mấy cái khiến Triệu Nguyên Tố vất vả để chống đỡ. Triệu Nguyên Tố cay cú bay lên tường thành. Nếu đã không được trở thành tiên thì ta sẽ giết hết bọn chúng. Đúng lúc đó một loạt kiếm mini của Đặng Thái A lao tới đâm xuyên qua người ông ta. Nhân cơ hội đó Từ Phượng Niên dùng hai tay áo thanh xà tiễn ông ta về chầu trời luôn. Triệu Nguyên Tố hồn lìa khỏi xác chết rồi mà vẫn không chịu nằm yên.
Ông ta truyền thụ hết linh lực của mình sang cho Từ Phượng Niên, mục đích để nó cùng Đại Hoàn Đình xung khắc với nhau trong cơ thể anh ấy. Đến lúc đó tất cả mọi thứ trong cơ thể sẽ bị nổ tung mà chết. Những tưởng Từ Phượng Niên sẽ chết ở đây, đột nhiên ha ha cô nương xuất hiện. Cô ấy hút hết linh khí đó vào trong cơ thể mình. Năm xưa trong lúc khó khăn nhất chính mẹ anh đã cho cô ấy một con đường sống. Chính vì thế cô ấy luôn đi theo để âm thầm bảo vệ cho anh. Một lát sau Từ Phượng Niên tỉnh lại. Đúng lúc đó Lý Thuần Canh xuất hiện đang đánh nhau thì buồn đi vệ sinh bực hết cả mình. Nhưng dù sao hòa vẫn hơn là thua mà. Phía bên này đám người của Triệu Khải lúc này đã chạy đến nơi an toàn. Đến cuối cùng Triệu Khải vẫn không thể hiểu được. Suốt chặng đường hắn ta luôn tìm cách để giết Từ Phượng Niên. Nhưng tại sao hôm nay Từ Phượng Niên lại ra tay cứu hắn? Nghĩ mãi không ra nên hắn quyết định đi tìm Từ Phượng Niên để hỏi. Đúng lúc đó Hàn Công Công xuất hiện, ông ta có chuyện quan trọng đến để thông báo. Tào Trường Thanh dẫn công chúa đến nước Thục để âm mưu phục quốc. Đây là mật chỉ của bệ hạ, chỉ cần chúng ta đến đó không cần phải đánh nhau. Chờ khi Tào Trường Thanh cùng công chúa rời khỏi nước Thục chúng ta mới ra tay. Lúc đó con chính là tân vương của Tây Thục rồi. Quay lại phía bên này, Lý Thuần Canh đưa Từ Phượng Niên lên nóc nhà để gặp Dương Tiên Tri. Từ Phượng Niên có hai việc muốn nhờ Dương Tiên Tri. Việc thứ nhất là mượn một chiếc xe ngựa để quay về Bắc Lương. Đi thuyền say sóng lắm chịu không nổi, lão hoàng và Lý Thuần Canh cùng giao đấu với ngài nhưng chưa có kết quả. Từ Phượng Niên ta xin thề với trời sẽ có một ngày ta quay lại thành Võ Đế quyết đấu với ngài, quyết san bằng thành Võ Đế Long Hải này. Khi quay lại thành Võ Đế ta sẽ đem theo xe ngựa để trả cho ngài. Việc thứ hai là muốn hỏi năm đó mẹ ta bị ám sát ở kinh thành, người này có ở đó không? Hàn Công Công à, có đấy, ngoài hắn ra còn có cả người Bác Mãn cũng ở đó nữa. Chuyện cuối cùng anh ấy muốn biết trước khi chết lão hoàng đã nói gì. Trước khi chết ông ấy ngồi quay về hướng Bắc và nói: nào hãy lên rượu cho thiếu gia, sau đó đứt hết kinh mạch mà chết. Kết thúc chặng hành trình, Từ Phượng Niên lên xe ngựa quay về Bắc Lương. Cùng lúc đó đám người của Hàn Công Công cũng đang trên đường tức tốc đến nước Thục. Lão già này vô cùng tinh quái, ông ta liên tục thay đổi hành trình để che giấu thân phận. Biết được Từ Phượng Niên đang trên đường quay về Bắc Lương nên Hàn Công Công đã chuẩn bị một món quà cho anh ấy. Rất nhanh quà đã được chuyển đến. Đoàn Phật thủ đang đi thì bị một trung đoàn bộ binh chặn lại, chỗ này cũng khoảng 1000 người chứ mấy. Lý Thuần Canh đang ngủ bị tiếng bước chân diễu hành đánh thức. Tức quá ông ấy đi ra rút đại một thanh kiếm. Lý Thuần Canh bay lên và thi triển một tay áo thanh xà, cả nghìn quân đổ dạp xuống như ngả dạ. Nhưng kỳ lạ thay không thấy Từ Phượng Niên ra mặt. Đội của Hàn Công Công dừng lại bên bờ suối để nghỉ ngơi một lát. Đúng lúc đó có shipper tin đến món quà mà Hàn Công Công dày công chuẩn bị đã chất hết rồi. Sau đó đội của ông ta tiếp tục lên đường. Ngồi ngựa nhiều quá đau lưng nên Hàn Công Công muốn chuyển sang đi bộ. Phía bờ sông có một con thuyền rất lớn và một người đang ngồi uống trà. Không ai khác chính là Từ Phượng Niên. Anh ấy âm thầm tách đoàn đến đây để hoàn thành lời hứa với Triệu Khải. Đường cùng của ngươi không phải ở thành Võ Đế mà chính là ở đây. Nói cho vui vậy thôi chứ Triệu Khải tuổi gì. Người anh ấy muốn giết không phải Triệu Khải mà là Hàn Công Công. Sau khi điều tra kỹ lưỡng, anh ấy đã chắc chắn Hàn Công Công là một trong những kẻ đã ra tay ám sát mẹ anh ấy. Đến nước này ngụy điện nữa nó hành người ra. Hàn Công Công thừa nhận mình chính là một trong những kẻ đã ra tay trong vụ ám sát đó. Chuyện năm đó ắt hẳn Từ Kiêu cũng biết. Tuy nhiên ông ấy không giấy binh tạo phản là vì nghĩ cho muôn dân bách tính. Vô số quân Bắc Lương ngã xuống mới đổi được thiên hạ thái bình. Nếu ông ấy một lần nữa khơi dậy chiến tranh thì ắt hẳn bách tính sẽ tiếp tục phải chịu cảnh lầm than. Tuy nhiên ta thì khác, ta là một kẻ thù dai, có thù ắt phải báo. Tuy nhiên Hàn Công Công không hiểu tại sao Từ Phượng Niên lại nắm được hành trình của họ để có thể đón đầu như này. Không ai khác chính là môn khách Viên Đình Sơn. Hắn ta là thuộc hạ của Cố Kiếm Trường, một đại tướng quân khác đang ở kinh thành. Tuy ông ta không ra mặt nhưng tất cả những thông tin từ phía triều đình ông ta luôn thông báo cho Từ Phượng Niên. Họ bắt đầu hợp tác với nhau từ lúc ở cung Thượng Âm, nhưng Triệu Khải lúc nào cũng tỏ ra nguy hiểm nên không để ý đến việc này. Cãi nhau nhiều cũng chán, Hàn Công Công kéo Triệu Khải rời đi. Đúng lúc đó đại tỷ và nhị tỷ xuất hiện, Hoàng Băng Nhi cũng đã đến. Trên đầu họ đều đeo khăn trắng, chị em cùng nhau hợp lực để trả thù cho mẹ. Một lát sau Trần Chi Bảo xuất hiện, ta đến đây không phải vì Từ Phượng Niên, chỉ là vì báo thù cho phu nhân mà thôi. Ngay lập tức một trận chiến không cân sức nổ ra. Với chiêu thức ngàn vạn tơ hồng đã đạt đến cảnh giới của mình, Hàn Công Công dễ dàng hạ gục tất cả đám binh lính. Triệu Khải cùng Kim Giáp đang định rời đi thì bị Từ Vị Hùng chặn lại. Hoàng Băng Nhi nhảy lên nhẹ nhàng nhổ cánh tay của tên người sắt và đạp hắn bay đi. Trần Chi Bảo đợi binh lính chết hết mới bắt đầu ra tay. Ngựa trắng áo trắng tính làm bạch mã hoàng tử nhưng lại bị Hàn Công Công cho ăn hành ngập mặt. Hàn Công Công dùng nội công để đẩy Triệu Khải bay qua sông. Nhân cơ hội đó Trần Chi Bảo đã cầm thương và đâm vào mông ông ta. Triệu Khải tưởng ngon lành qua sông thì đúng lúc đó Nam Cung xuất hiện. Nam Cung dùng một chưởng đẩy hắn ta quay về nơi tình yêu bắt đầu. Hàn Công Công dùng nội lực để phá bỏ vòng vây. Sau đó ông ấy lao đến chỗ Từ Phượng Niên ngàn vạn tơ hồng gặp hai tay áo thanh xà. Từ Phượng Niên nhớ lại căn dặn của Lý Thuần Canh, muốn vượt qua quá khứ hãy chém bỏ tất cả, sợ cái con ếch gì. Từ Phượng Niên bay lên một kiếm chém mở thiên môn, nhưng cũng chẳng thể nào làm khó được Hàn Công Công. Rất nhanh lão ta bay đến túm cổ Từ Phượng Niên, lần này chắc là toang thật rồi. Nhưng mà khoan, vẫn còn hộp kiếm mini này nữa. Cùng một lúc hai thầy trò nắm tay nhau đi chầu Diêm Vương. Thì ra trước đó Lý Thuần Canh đã dạy cho Từ Phượng Niên dùng tâm pháp của hai tay áo thanh xà để sử dụng phi kiếm. Đáng tiếc là Hàn Công Công chưa kịp khai ra, đồng bọn đã chết luôn rồi. Theo sau đó là Triệu Khải, tuy trận này đã thua nhưng hắn là cam tâm tình nguyện, không có gì phải hối hận cả. Từ Phượng Niên, ta đợi ngươi dưới suối vàng nhé. Nói xong Triệu Khải hạ lệnh cho Kim Giáp ra tay với mình.
cả hai gục xuống hạ lộ nằm yên. Kết phim đám người của Trần Chi Bảo bị đánh thế mà không chớt vẫn leo lên ngựa cưỡi đi bình thường. Bốn chị em cũng đã rất lâu rồi mới có cơ hội tụ họp. Lần này cùng nhau ra tay trả được mối thù cho mẹ Âu cũng là một cái kết đẹp. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.